Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Kiếp Người Thơm Thảo của tác giả Duyên Phùng. Đây là bộ truyện được coi là siêu phẩm cực hay, cực lôi cuốn, gây được tiếng vang lớn trong làng văn học Việt Nam và đã được phát hành thành sách. Khi nghe chuyện, quý vị nhớ bấm đăng ký và bình luận dưới video để Lúa Vàng có thêm nhiều động lực sản xuất thêm nhiều video hay hơn nữa quý vị nhé. Và ngay sau đây, dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Bao giờ thì chị về với Bu? Bu nhẽ không qua khỏi đâu. Anh chị cố sắp xếp công việc mà về cho sớm. Đó là Mùi, em gái của chồng tôi. Mùi hơn tôi 28 tuổi. Vài bộ quần áo, một ít thuốc bổ cho Bu. Tôi vội vã bắt chuyến xe chiều về quê. Tôi là người dân tộc Thái. Từ nhỏ chỉ biết đến trường rồi về bản. Tôi là con út trong gia đình có 5 chị em gái. Học hết cấp 3 trường dân tộc nội trú thì tôi lấy chồng tôi bây giờ. Người đàn ông làm nghề xây dựng, nay đây mai đó. Người ấy làm chủ một toán thợ xây dựng khoảng 30 người. Vào bản tôi xây công trình thủy lợi. 16 tuổi 7 tháng, tôi làm vợ người ấy. Người đàn ông hơn tôi tròn 30 tuổi. Đó là một người đã có một đời vợ và một đứa con riêng. Con riêng của chồng tôi hơn tôi 4 tuổi. Điều ấy mãi sau này tôi mới biết. Chồng tôi và cô Mùi là con của Bu. Thầy tôi còn lấy thêm vợ hai và có thêm 5 người con, 1 trai và 4 gái nữa. Gần nửa đêm thì tôi về đến quê. Quê chồng tôi ở Hưng Yên, cái tên huyện thật mỹ miều, Tiên Lữ. Gió như vuốt mèo hoang cào vào đêm tưng tước máu. Gió rượt theo như roi da ngựa quất vào từng thớ thịt đã được sát muối. Đường làng vắng hoe, thỉnh thoảng có một đống trấu nhỏ, người dân đốt ven đường cho bớt cái lạnh. Trả tiền anh xe ôm. Cảm ơn anh, tôi gọi. Cô Mùi ơi! Chị về một mình đấy à? Bu ăn được gì không cô? Tôi đi qua gian bếp lên nhà. Bu nằm co quắp, hơi thở nặng nề như có gì vướng vít nơi cổ họng. Bu mới ngủ, lúc chiều ăn cháo rồi. Chị mới đi xa về thì nghỉ đi, tôi canh Bu cho. Sáng mai chị đỡ mệt thì trông Bu. Quê chồng tôi gọi mẹ là Bu và bố là thầy. Ngày 20 tháng 12 năm 1991, tôi về làm dâu Bu. Bu ăn trầu, răng đen, hay quấn khăn mỏ quạ và mặc áo bà ba. Sau cưới một ngày, Bu vào buồng khẽ khàng ngồi bên cạnh tôi. Giờ chị là con dâu nhà này rồi. Bu coi chị như cái Mùi. Có gì không biết thì hỏi Bu, hỏi em Mùi. Tiếng là cả, nhưng chị còn ít tuổi. Chị phải nghe Bu. Lấy chồng thì phải theo chồng. Chồng đi hang rắn, hang rồng cũng đi. 100 năm lòng dạ khắc ghi, nào ai thay nút đổi khuy cũng đừng. Chị biết chưa? Tôi chỉ biết cúi đầu vâng khẽ. Chị còn trẻ quá. Thằng Hưng lấy vợ trẻ là vất vả, chứ chả có sung sướng như người ta vẫn nói đâu. Các cụ xưa vẫn rằng có phúc lấy được vợ già, vừa sạch cửa nhà, lại ngọt cơm canh. Vô phúc lấy phải trẻ danh, nó ăn nó phá, đoạn đành nó đi. Nên chị phải biết lựa mà sống, cho hàng xóm anh em nhìn vào. Biết chưa? Các cụ vẫn dạy, có chồng bớt áo thay vai, bớt màu trang điểm, kẻo trai nó lầm. Còn cái chuyện Bu hứa với chị là sẽ cho chị đi học đại học, thì chị hỏi ý thằng Hưng. Nó đồng ý thì chị cứ đi. Cơ mà theo Bu thì sách rằng phu sướng phụ tòng, làm thân con gái, lấy chồng xuất gia. Tôi nhớ lời êm dặn trước hôm lấy chồng. May à, cái miệng nói ít thôi, cái tay làm nhiều. Ây già, nói thì không vừa lòng nhau,
Không nói thì bảo khinh nhau. Cái gì không biết thì phải hỏi nhé. Không được ghét người bên nhà chồng đâu. Mày ghét nhà chồng là tự mày mở cửa cho con ma xấu nó chui vào bụng mình đấy. Tôi gõ mạnh cái đũa vào miệng chảo cám mà gắt lên. Con đã bảo con không lấy người ấy mà em cứ ép. Con muốn đi học, con chưa muốn lấy chồng. Em không ép, là các ông chú nói nhiều quá mày à. Mà không lấy lúc khơi thì em ải lấy đâu ra tiền công mà cho người ta xây cái bếp này. Con dê buộc dưới sàn, mình nhận rồi. Quả cau đem cúng ma nhà rồi. Mày cãi cũng không được đâu. Lấy cái chồng giàu thì ấm cái thân mày thôi. Mày đi học, cái chân không quen leo núi, cái tay bỏ hạt ngô cũng không nên. Vài năm nữa, thân mày như cái cây tre có hoa, thì ai còn thương mày nữa không? Bố nói không để tôi chen vào. Như ấm ức, cái giận muốn tràn ra như chõ xôi đang đun lửa to bị bật vung. Tuần trước Bu lên nhà tôi nói chuyện cưới xin. Đời người có mấy dịp để người ta được nói đâu. Bu thì lại có mỗi chồng tôi là con trai. Bu chỉ nói chuyện một lần thôi, nên có bao nhiêu vốn liếng từ ngữ khéo léo, Bu đều nói ra cả. Thầy Bu hứa sẽ cho con đi học đại học. Nhà chả có ai, nên tôi coi cháu như con gái tôi. Ngày đầu tiên về làm dâu, khi con gà le te cất tiếng gáy là tôi đã dậy. Cái lạnh như người đàn bà chửa khó ở. Cứ quay bên này lật bên kia mà gắt gỏng, ném những cơn gió cắt xa vào mọi nơi. Bu cũng dậy, ngồi cạnh bếp chỉ cho tôi cách đun rơm, cách vần nồi cơm cho chín đều. Bu là người đàn bà tần tảo. Ngoài việc đồng áng, Bu còn đi chợ nữa. Ngày ấy khi có nhà còn chưa đủ ăn, nhà lợp dạ chát đất sét, thì nhà chồng tôi đã có một căn nhà 5 gian lợp ngói đỏ, cũng bề thế thời bấy giờ. Về làm dâu, lấy người chồng mà mình không yêu. Sắp Tết, đêm nào tôi cũng khóc vì nhớ nhà, nhớ trường lớp, nhớ bạn. Sau Tết, có khi hội bản này nối sang bản kia cả tháng. Chợ nào cũng đông nghìn nghịt. Con gái, con trai mặc đẹp, đeo đầy vòng bạc. Mua sắm thì ít, mà ngắm nhau thì nhiều. Những đứa con gái 13, 14 tuổi khỏe khoắn, đôi nhũ nhô lên sau làn áo cóm mỏng, nửa như vênh vang, nửa như thẹn thẹn. Lũ trai gái thường rủ nhau ra bãi cỏ chơi, cười rúc rích. Đi qua nhà ý ới gọi tôi. Tôi ghét lũ con trai dán cái con mắt vào gáy tôi mỗi lần tôi đi qua. Tôi muốn thương và lấy một người đàn ông giống như ải tôi. Vợ không biết đẻ con trai, cũng không bỏ đi lấy người khác. Bu tần tảo như vậy, mà thầy vẫn đi lấy người đàn bà khác. Thầy tôi người nho nhã, thoát ly lên mạn ngược làm công nhân. Có lần tôi hỏi, sao Bu không thoát ly cùng thầy? Bu nói, công danh theo đuổi mà chi, sao bằng chăm chỉ theo nghề canh nông. Chắc vì lý do ấy nên thầy có vợ bé và có thêm đến 5 người con. Mỗi lúc thầy về nhà, Bu hay nói bâng cua, cố ý cho thầy nghe. Có chả anh tính phụ xôi, có cam phụ quýt, có người phụ ta. Thầy hầm hầm chẹp miệng thở dài bỏ vào nhà. Bu vẫn gióng giả. Bạn nghèo thuở trước chớ quên, vợ cùng kham khổ chớ nên phụ tình. Những bữa cơm có thầy về, không khí nặng như cái cối xay đặt trước cửa bếp. Mẹ tôi sinh 5 chị em gái. Các ông chú là em ông nội tôi thường sang nhà tôi mỗi khi ải về phép. Bên bếp lửa, các ông chú dì dầm với ải một lúc rồi đập bàn. Mày là cái nóc nhà họ Phùng đấy. Cái chân cột chưa mục mà cái nóc muốn mục trước thế, có được không? Con vợ mày không đẻ được đứa trai nối dõi, không có con trai, khi chết sẽ thành ma đói. Cái đầu mày cũng phải nghĩ qua cái ngưỡng cửa chứ. Có ai trách mày không? Ải chỉ ôn tồn. Các ông chú à, không nói nữa nha. Cái cây nhà mình chưa héo, sao đi tìm cái cây khác được?
Ông chú ngồi xếp hai chân to bè, nứt như ruộng hạn sát vào nhau. Không bỏ, để đấy, vẫn dùng được. Muốn có con trai, chỉ một con dê thôi. Sang bản bên kia núi một đêm đi. Sau 9 tháng thì bắt đứa trai về nuôi được mà. Nhưng không được đứa trai thì ông chú tính sao? Ông chú đập bàn. Cái đầu mày như con dơi trong hang tối rồi. Thầy lấy vợ bé cùng xã, thỉnh thoảng vợ bé mới về. Có bữa Bu đi từ sáng, tôi không dám hỏi Bu đi đâu. Giữa buổi thì bà tới gần nhà tôi chạy sang. Bà chạc tuổi Bu tôi, mặt vuông, đôi lông mày xếch lên, cái vết đen giữa trán, hệt như một con ruồi đang bơi ngửa trong bát phở gầu tàu. Bà tới ghé tai tôi thì thầm. Mày biết chưa, Bu mày đi đánh ghen đấy. Rằng thầy mày già mà còn đú đởn. Rằng vợ bé của thầy mày mất nết. Nói một hơi rồi bà ấy về. Non buổi chiều thì Bu về. Tôi đang lúi húi băm bèo thì Bu đá cái chậu kêu loảng xoảng. Tôi sợ lắm, đứng vội lên nhìn. Mắt Bu còn ướt, mặt Bu đỏ lên. Không biết vì tức giận hay mệt. Tôi lúng túng. Bu đi đánh ghen về có mệt không? Bu quắc mắt nhìn tôi. Khi ăn thì phải lựa nồi, khi nói thì phải lựa lời đúng sai. Ai bảo chị là tôi đi đánh ghen? Cụ người thì lại mới ta. Tao chê rách dưới, nó coi là gấm nhung. Cái bụng tôi thấy ghét bà hàng xóm ghê lắm. Tự dưng Bu tức mà mắng oan tôi. Đã quá nửa đêm, Bu vẫn ngủ ngon. Tôi thấy thương Bu đến quặn lòng. Thương êm tôi. Mỗi sáng lên nương thường đi tắt qua cánh đồng cho nhanh. Chân êm dẫm lên những gốc dạ mới cắt còn ướt đẫm sương đêm. Đống rơm nhà nào ủ dưới ruộng còn khói bốc lên. Tôi đã rất nhiều lần xin đón Bu về ở cùng, nhưng Bu không nghe. Bu nói, một ngày loi lẻ không chồng, dẫu ngồi cửa sổ chạm rồng cũng hư. Bu không nỡ rời xa những cái thân thuộc suốt một đời. Tôi cố gắng dỗ giấc ngủ đến trên mái nhà, tiếng hú của những cơn gió mùa thê thiết. Ngày 20 tháng 12 năm 1991, tôi về làm dâu Bu. Ngày 27, Bu cho tôi đi chợ Tết cùng. Bu tôi gánh đôi quang gánh. Bu nói, chợ Tết đông lắm, con phải đi sát Bu chẳng lạc đấy. Đoạn đường dọc ven đê không dài, chưa đủ cho chân tôi mỏi. Bu nắm tay tôi mà dắt đi trong hương nồng nàn của chợ Tết quê. Dao năng liếc thì sắc, người năng chào thì quen. Bu nói với tôi như thế. Tôi, đứa gái dân tộc lần đầu tiên được đi một phiên chợ nhiều thứ lạ lẫm đến thế. Mùi hương trầm thơm, mùi khói pháo tép, mùi thơm của những trái bưởi vàng rộm, hòa quyện đan xen với mùi người trộn rộn. Bu nắm chặt tay tôi. Vì Bu hàng ngày đi chợ nên quen rất nhiều người. Ai cũng cười thân thiện và hỏi thăm mấy câu, rồi lại vội vã trong những ngày cuối năm. Giờ này ở nhà, chắc em tôi đang đi phiên chợ cuối cùng trong năm. Ngày này bạn tôi vui lắm. Đàn bà tạm quên cái đũa cả ngoáy cắm lợn. Đàn ông quên cái cuốc con dao, cũng không ai cười. Bụng ai cũng vui như nước suối đầu nguồn. Gặp ai cũng mở lời mời. Tết về nhà mình uống rượu ngô mới. Ăn với mình miếng thịt lợn thơm. Cái đầu ít nghĩ về nhau thì tự dưng cái chân cũng mỏi thôi mà. Đến với mình đây nhé. Người Thái không biết hứa mà không làm. Ây da, nói thì nói thế, nhưng ngửi thấy mùi cơm mới mà bay sang nhà nhau đấy. Cái bụng muốn đi lắm, nhưng muốn đến cũng phải đi từ lúc mặt trời chưa mọc. Đến lúc mặt trời sắp lặn mới nắm được cái tay nhau. Bu tôi mua một bức tranh ngũ quả thật đẹp. Một quả bưởi thơm phưng phức còn nguyên lá. Tôi thích nhất những hộp mứt Tết, hình chữ nhật, có in hình hoa đào bên ngoài. Tôi ngắm mãi. Bu nói với tôi, mua một bó mùi già về để đun nước tắm. Cuối năm tắm cho sạch, lại thơm con à. Bu lạ thế chứ? Hay Bu nghĩ tôi không sạch?
Nhưng Bu mua cả cho thầy và chồng tôi mỗi người một bó. Bu bảo tôi, gượm hăng, chị đứng đợi đây, đợi Bu mua vào cho em bánh pháo. Em là con trai út của thầy tôi với vợ hai của thầy. Nhìn theo Bu, tôi lại quặn lên một cảm giác xót xa. Hai bố con về đến nhà trời đã gần trưa. Chồng tôi đang cẩn thận lau dọn bàn thờ. Bu bảo tôi cầm rổ ra vườn với Bu để lấy nụ vối. Cây vối cao đầy ắp những nụ tím hút mắt người qua lại. Cả trăm chùm như một mâm đầy ắp xôi, nụ đều như những trứng kiến. Bu cẩn thận lấy xào buộc liềm lên trên mà khẽ khàng lách khéo léo. Một chùm nụ rơi trên dặng cúc tần, tiếng hoa rơi chạm lá nhẹ như không. Bu bảo, nụ vối là thức quả quê uống tốt và sạch. Cây vối như thương Bu, gồng mình dâng hiến. Bu nói năm nào nhuận, nụ vối thường ra sớm. Đến chiều Bu dẫn tôi ra nghĩa trang mả mũi. Bu nói nhỏ, tu đâu cho bằng tu nhà, thờ cha kính mẹ mới là chân tu. Bu chỉ cho tôi từng ngôi mộ, từ mấy đời nhà thầy, ngôi nào cũng được xây và chăm sóc chu đáo. Tôi lại thương ông nội tôi quá. Ngày ông mất, tôi đang học trường nội trú thì Ải đón về. Ông tôi nằm trên giường. Bà nội ghé sát mặt ông mà thì thào, không được ngủ nhé, ông chồng già. Không được ngủ đâu. Chắc là ông đang nghĩ mình chẳng còn ở bên mọi người được bao lâu, mà ngủ thì tiếc quá. Ông không ngủ. Bà nắm lấy tay ông mà ngồi đến gần nửa đêm. Khi Ải thấy bà đứng dậy thì hỏi, Ải ngủ rồi à em? Bà nói, ngủ rồi, thức mãi cũng phải ngủ chứ. Ông nội ngủ và không bao giờ dậy nữa. Thầy Mo lật trái cái chiếu lên và đặt ông nằm trên. Ông được đặt giữa thân cây gỗ khoét rỗng. Cả 3 đêm, thầy Mo cũng đến nửa đêm. Thầy đọc nhanh như con sóc chạy, đọc dài như cái đường đi lên bản. Trước khi ông được đưa vào rừng, bà nội và ải êm tôi chia của cho ông. Đủ tất cả các vật dụng cho một người: nồi, bát, đũa, cuốc, dao và nỏ. Có cả chó và gà nữa. Những thứ đồ dùng và con vật đều phải cuốn khăn trắng như để tang ông. Con ngựa kéo nhà của ông vào rừng. Nó dừng chân chỗ nào thì dân bản đào huyệt đặt người chết ở chỗ đó. Thầy Mo bảo, người chết ưng cái bụng nên kéo chân con ngựa đứng lại. Những đồ dùng được xếp trong nhà mồ. Lạ kỳ thay, những con vật được chia cho người đã khuất, chúng không bao giờ đi đâu mà chỉ quanh quẩn ở đó. Mỗi lần qua một cánh rừng, khi đi chợ phiên buổi sáng, tôi vẫn nghe thấy tiếng những con gà eo óc, gáy thường sớm hơn gà nhà một canh. Tiếng gáy day dứt, cô độc, lạnh sống lưng, và cả tiếng con chó chu dài náo nề. Chiều 30 Tết, vợ chồng cô Mùi sang biếu thầy Bu một con gà. Chồng tôi đang vớt bánh chưng thì thầy tôi về đến nhà. Bu vẫn không nói, nhưng nhìn mắt Bu, tôi thấy ánh lên như cười. Bóng tối phủ xuống từ đỉnh đống rơm đầu ngõ, tướp ra những sợi ngắn dài lòng thòng. Thầy tôi mặc áo trùng thâm. Bu và tôi sắp một mâm cơm cúng tất niên. Tiếng mâm bát khua nhẹ nhẹ. Mùi thơm của thức ăn kéo con mực lân la. Nó nằm cách chừng 5-6 sải chân, xẹp bụng xuống, gác móng chân lên trước nhìn chủ. Cái vung nồi gang đen bóng, mở ra lớp tro trắng rơi nhẹ quanh thành nồi. Mùi cơm thơm ngọt bốc lên ngào ngạt. Tôi đã biết nấu cơm chín đều bằng rơm. Buổi trưa Bu lấy thóc mới đem hong lại dưới nắng. Từng hạt được tãi ra trên những ngón tay thô ráp của Bu, rơi ràn rạt trên chiếc nong tre. Non thúng thóc được chồng tôi giã bằng cái cối đá trước cửa bếp. Mùi cơm thơm từ trong căn bếp ám khói thơm ra. Mùi cơm quyện với hương trầm khiến tôi muốn khóc vì nhớ nhà. Thầy lầm rầm khấn gì chẳng ai hay. Chỉ khi tấm lưng vuông vức khom xuống trong những cái vái dài tạ lễ cuối cùng, Bu mới dám thì thào bảo tôi. Chắt mời thầy bắt nước nụ vối nóng. Bu đã cẩn thận hãm trong tích ủ từ chiều. Giờ này ở nhà tôi,
Chắc êm ải cũng đang sắp mâm cơm cúng ông bà. Mâm cơm cúng tất niên bao giờ cũng có một con gà luộc. Ải tôi đích thân chọn lựa và chăm sóc từ ngày con gà còn bé. Con gà ấy chân phải vàng đều, rõ ngón, đùi to khỏe, lông mịn màng. Gà cúng có cái cổ luôn phải ngẩng cao, kiêu hãnh. Ải cẩn thận xếp bánh đen, bánh trắng và 2 cơi trầu, mỗi cơi 8 miếng, một ấm chè xanh, 8 chén rượu. Em tôi mở hòm lấy các loại vải thổ cẩm, khăn, áo cóm, váy mới, vòng bạc, cho tất cả vào một cái thúng để cúng mai nhà. Mâm cơm của người Thái có các món ăn như pả xốm, cá chua lên men, pà mắm, cá ủ men rượu, pà pỉnh tộp, cá nướng, thịt lợn băm gói lá dong nướng, thịt trâu sấy, xôi màu và rượu ngô. Người đàn bà làm mâm cơm cúng ông bà. Cái thân phải sạch, cái đầu phải trong. Chiều 30 Tết, bản tôi có lễ gội đầu. Thứ nước gạo chua lên men được các bà, các mẹ, các chị dùng để gội đầu, ủ tóc cho mượt, cho đen. Gội đầu để rửa trôi cái vất vả, bệnh tật, xuôi theo dòng nước mà không bao giờ lặp lại. Gội đầu và tắm xong mới được làm mâm cơm cúng để thầy mo gọi hồn. Thầy tôi ngồi khoanh chân trên chiếc chiếu, tự tay xới cơm cho tất cả mọi người trong nhà. Thầy dặn chồng tôi, ngày mai đưa tôi đi chúc Tết nhà nào trước, nhà nào sau. Thầy không quên dặn vợ chồng tôi, phải sang nhà bà ngoại của các con mẹ hai, sang chúc Tết mẹ hai. Bu tôi im lặng, nhìn ra khoảng sân hun hút tối. Ăn xong tôi dọn dẹp rửa bát, bu tôi ngâm gạo để sáng mai đổ xôi. Hình như bu khóc. Bỗng dưng tôi muốn ghì siết lấy tấm thân lạnh lẽo của bu. Đâu hết rồi những nồng nàn đầy đặn và âm ấp sức sống. Ngày tôi xách túi đựng mấy bộ quần áo ra trường nội trú học cấp 3. Ông chú hầm hầm bước lên sàn. Vào đêm trời đầy sao cuối tháng 8. Ông chú có lưng gầy như cái cây đang khát nước. Ông chú nói như đang có đám rượu cháy trong đầu. May à, ngôi sao xa thít kia là ngôi sao sinh ra đứa con gái khó bảo như mày. Lớn lên chỉ thích làm theo ý mình. Mày đi xa thì đau cái chân mày. Cái mắt mày không nhìn thấy đường thẳng. Mày quên cách thắt cặp váy. Cái đầu mày như con dê, con ngựa buộc trong góc chuồng tối à. Trâu đen mà đẻ ra được nghé trắng à. Mày bỏ sách đi, học cách trụm lửa mà lấy thằng chồng tốt chứ. Em bấm tay tôi. Ây da, không bằng lòng thì tránh đi thôi. May à, không được cãi với ông chú nhé. Nước mắt tôi cứ chui ra khỏi khóe mắt mà ướt cả áo. Lời ông chú nói như cật nứa sắc cứa ngang bắp tay. Có phải tôi đang cố giãy giụa khỏi cái mặc định số phận giống như em tôi hay như bu chồng tôi? Thầy đang nghe chương trình tiếng thơ đang phát ra từ chiếc đài National. Tôi nhớ bà nội quá rồi. Ải tôi có lần về phép cũng đeo về theo một chiếc đài VEF 206. Khi mở lên, bà nội tôi ngó đằng sau, rồi ngó bên cạnh và thắc mắc. Người sao lại chui vào bé bằng cái mõ trâu này mà hát, mà nói được nhỉ? Lạ thế chứ. Bu tôi thay nước ngâm gạo nếp, những hạt gạo căng mọng. Bu đưa đầu đũa nhón lên chừng 10 hạt đầu tiên. Bu nhìn chăm chăm như đưa cả một niềm thành kính vào sâu ruột gan. Đất trời đang ở khoảnh khắc giao hòa. Trời lạnh quá. Mùa đông đang vật lộn ngoài cửa. Ngày mai mùa xuân sẽ đến. Chồng tôi đi sang nhà bạn thân chơi còn vẫn chưa về. Tôi nằm xuống. Phía bên kia không có người nằm. Gió sàn sạt thổi trên chiếc chiếu hoa. Tôi như nghe đâu đây tiếng gà rừng gáy, tiếng gáy chậm quấn vào nhau. Đã 3 năm về làm dâu Bu. 19 tuổi, tôi không còn lạ lẫm với cuộc sống quê nhà chồng nữa. Chồng đi làm, có khi một tuần về một lần, có khi cả tháng mới đảo qua nhà vài ngày, rồi lại tất bật với công việc.
Sáng nào bố cũng dậy từ 5 giờ đi chợ. Tôi biết xay thóc, giã gạo, nấu cám lợn và nấu nồi cơm chín thơm nức bằng rơm. Chăm cả vườn hoa nhỏ và rau đủ cho 2 bu con ăn. Có khi cả nhà bà tới ăn cùng nữa. Thích nhất là buổi trưa khi bu quẩy đôi quăng gánh đã hết hàng, về đến đầu ngõ bu gọi. May ơi! Ơi May! Ra bu cho quà này! Quà của bu khi là một đĩa bánh khúc với nhân lạc bùi bùi ngậy ngậy, khi là một quả trứng gà chín cây hay một miếng chè lam ngọt lịm và thơm phức mùi gừng. Tôi thích nhất là chiếc bánh đa giòn rụm, rắc vừng đen 2 mặt, nổi li ti những nốt phồng vàng vàng như hoa. Bu có nghề làm tương rất ngon. Bu nói, không phải ai cũng làm tương ngon, không phải ai cũng biết đánh mốc tương. Hình như ai có duyên với nghề mới làm được ngon và bán đắt hàng thì phải. Thỉnh thoảng Bu cho tôi đi chợ cùng. Bu vẫn hay dặn, không được chạy lung tung chẳng lạc. Về làm dâu 2 năm, Bu vẫn nói như vậy. Lâu lâu thầy tôi mới về nhà. Thầy ở trên Lào Cai cùng với mẹ 2 và 5 người con sau này của thầy. Một buổi thầy về, hôm ấy cả chồng tôi ở nhà. Ăn cơm xong thầy nói, chúng bay chưa định đẻ à? Anh năm nay gần 50 tuổi rồi, định khi nào mới đẻ? Sinh con mới ra thân người, làm ăn thịnh vượng, đời đời ấm no. Bu mong mà không dám giục. Anh chị xem làm sao thì làm. Thầy Bu già rồi, mong cháu ẵm bồng. Co về gặp ông bà cũng biết đường ăn nói. Khi nào có hẵng có. Thầy Bu giục gì nhiều, tôi biết rồi. Chồng tôi gắt lên như vậy. Những ngày sau đó, Bu hình như ít thương tôi hơn. Bữa ăn có khi Bu im lặng, không nói gì. Có khi đang ăn, Bu bỏ dở bát cơm, thở dài rồi đi nằm. Bà tới hàng xóm hay bế cháu nội sang chơi. Lúc bố tôi đi chợ về, những quả na, quả chuối ngày trước, về đến đầu ngõ, Bu đã gọi. May ơi! Ơi May! Ra Bu cho quà nào! Thì giờ đây, Bu cho em bé cháu nội bà tới. Có hôm bà tới hỏi, cái May chưa có gì hả bà? Bu tôi lại thở dài thườn thượt. Có võng mà chẳng có đòn, có chồng mà chẳng có con bế bồng. Nước mắt tôi cứ muốn chui ra mà nức nở. Tôi nhớ lời ông chú nói khi còn ở nhà. Ngôi sao xa tít kia là ngôi sao sinh ra đứa con gái khó bảo như mày, thích làm theo ý mình. Ấy là lúc tôi nhất định đòi xuống trường nội trú học cấp 3. Cây khô không lọc, gái độc không con. Mỗi ngày qua, Bu lại thêm một câu nói như ai cắm cây kim vào giữa tim tôi mà khoan thành lỗ ngày càng sâu hoắm. Tôi sợ giáp mặt Bu, sợ cả những bữa cơm có 2 Bu con im lặng. Tôi nghe rõ cả tiếng thở dài cố nén của Bu. Đêm có lúc không ngủ được, Bu dậy khua xoong nồi rộn ràng. Nước mắt tôi lặng lẽ chảy. Giọt nào cho những ước mơ còn dang dở. Giọt nào cho những đêm nằm cạnh người chồng hơn tôi tròn 30 tuổi. Lên giường chưa kịp nói câu nào đã đều đều ngáy. Giọt nào cho người vợ tròn 18 tuổi với những khát khao vô hình. Tôi nằm mà nghĩ, chắc người ấy chê mình. Êm từng nói, đàn bà như cái máng lợn, con lợn đực nó đói thì nó tự đòi ăn thôi. Đứa gái nào tự mang cám cho nó là đứa gái hư, sau này chết sẽ phải sống với đỉa. Chồng cứ nằm im như cây gỗ đang ngâm dưới ao thì biết làm sao chứ. Con nhện tha một bọc trứng đang bỏ lên cửa sổ. Tôi ước mình như một con nhện cũng được. Nhìn nó ôm cái bọc trứng đứng im, như ném vào con đàn bà không biết đẻ là tôi một cái nhìn khinh khỉnh. Buồn thế chứ. Em thương tôi lắm. Mỗi lần chồng cho tôi về nhà, tôi nghe em tôi thở dài. Sao cái bụng mày cứ lép mãi thế May? Nhìn mấy con dê mẹ liếm láp trong chuồng, tôi lại nghĩ, ra như người đẻ được như dê thì tốt quá. Tôi nhớ gian buồng của tôi, nó bé tí tẹo, chỉ đủ kê một chiếc giường. Cái ô cửa sổ nhìn ra ngoài có hòn đá to.
và con đường gồ ghề Sống Châu, mỗi lần mưa là trơn trượt. Người Mông thường ở cao nên mỗi lần đi chợ hay qua con đường ấy, tôi gài vào ô cửa bằng bàn tay một mảnh áo mưa trắng cho căn buồng đỡ tối. Những ngày nghỉ học, tôi thường ngồi trên giường mà ngó qua ô cửa sổ vuông ấy ra đường. Người Mông đi chợ qua con đường đó, người Dao, người Phù Lá cũng theo con đường ấy xuống chợ. Tưởng nhìn nhiều thành quen sẽ chán, nhưng mỗi ngày con đường nhỏ xíu ấy lại thêm bao nhiêu điều mới. Sáng hai vợ chồng người Mông đi chợ, người vợ điệu con. Trưa khi về, người vợ điệu một cái chảo to như một con rùa úp cái mai nặng nề nhích từng bước. Chân như con tắc kè bám vào đá, người chồng điệu con. Đàn bà ở vùng này, dù là dân tộc nào thì cũng cúi mặt cả ngày. Khi ra khỏi nhà cúi mặt trên nương, lúc ông mặt trời đi ngủ thì đàn bà về nhà cúi mặt vào chảo cám, vào bếp, vào tàu ngựa. Chỉ được ngửa mặt khi ngủ thôi. Cả ngày cúi mặt thế nên khóc hay cười cũng có khác nhau đâu. Ây da, không vừa bụng cũng không được cãi. Không ưng nhìn mặt nhau thì tránh đi thôi. Em vẫn bảo thế, thì nghe thế. Ở bản con gái bằng tuổi tôi đã lấy chồng hết. Chỉ cổ tay tôi đã tháo mấy năm rồi. Mỗi mùa ngô tôi lại cao hơn một chút. Mày học nhiều làm gì? Học nhiều có làm con dê, con ngựa đẻ được nhiều con không? Làm hạt ngô đầy ca lếp không? Làm thóc đầy xà giống không? Ông chú nói thế, bà thím nói thế, cả em cũng nói thế. Kệ, bộ đội Phong bảo có nhiều cái chữ trong đầu mới mong thoát cái nghèo. Học giỏi về làm cô giáo, cái gót chân hồng, cái da trắng, cái tay cầm phấn viết bảng thôi. Không phải cầm đũa ngoái cắm lợn, không phải cúi mặt cả ngày. Nghe thế biết thế thôi, cố gắng mà học. Những ngày nghỉ tôi theo mẹ lên nương. Mẹ gieo ngô, tôi gieo hạt cải trong nương anh Túc. Cải mèo gặp đất tốt xanh mướt. Hàng tuần khi xuống trường, tôi mang bán rau cải cho xe người Kinh từ Lai Châu, Phú Thọ lên. Lạ thay rau cải được các mối lấy hết và rất đều đặn. Mỗi lần anh bộ đội biên phòng tên Phong gùi sau giếng giúp, tôi vẫn cho anh một bó to. Có hôm anh chẳng cần rửa mà ăn sống luôn một hai cây cải. Bộ đội Phong đóng quân trên đồn biên phòng Triềng On. Một chiều ải tôi về vẻ mặt tức tối hoang mang. Mày, con có biết thằng Phong nghiện thuốc phiện không? Nghiện thuốc phiện? Con không tin. Bằng chứng rành rành mà không tin gì chứ. Mày tưởng ải không biết đêm nào nó cũng ngồi ngoài hòn đá thổi kèn lá gọi mày à? Tôi biết cái tàu bé như con rắn xanh ấy biết nuốt cả con trâu to, nuốt cả cái nhà lớn, cái nương rộng và nuốt cả người nữa. Tôi biết, không những biết mà anh Phong còn hẹn tôi cố gắng sau này học làm cô giáo. Anh ra quân sẽ xin êm ải lấy tôi. Tiếng khèn hàng đêm cũng ra diết, nhưng chưa bao giờ tôi dám ngang qua phây cốc mà xuống cầu thang. Để chứng minh mình không nghiện, anh Phong đã lấy đá đập vào ngón tay. Anh được đưa vào viện thay vì bị bắt đi cai nghiện và kỷ luật. Chiều 3 ngày hôm sau, khi tay còn băng kín ngón trỏ, anh lại dắt ngựa xuống thổ rau cải giúp tôi. Tôi nhìn anh như một người có cái bụng xấu. Anh là một người lính biên phòng cơ mà. Sao lại nghiện chứ? Chưa để tôi kịp thắc mắc, anh nói. Công an sáng nay đã thử lại. Anh không nghiện thuốc phiện. Công an còn xin lỗi anh đấy. May tin anh nhé. Sao không nghiện thuốc phiện mà kết quả lại là nghiện thuốc phiện? Tôi bàng hoàng. Nhớ lúc anh ăn những đọt cải non xanh mỡ màng tôi đã gieo trong nương anh Túc tận dưới khe mà ít ai biết. Nương anh Túc với màu hoa tím mụ mị, đẹp mê mệt. Khi mùa hoa nở mỗi chiều, tôi lại muốn về để vào nương hít thật no cái mùi hương ấy. Rau cải mèo là vợ của anh Túc thì phải. Cải mèo chồng lẫn anh Túc, non mơn mởn, không cần chăm sóc. Tôi đã hiểu, dễ hiểu thôi. Tôi phải nói với anh. Nói ra rồi bộ đội bắt ẻm tôi phá anh Túc đang kỳ ra hoa. Có khi còn bị kỷ luật nữa. Ải tôi mà biết em làm việc này khi ải vắng nhà, chắc sẽ to chuyện.
Cái bụng tôi như có ai đem lửa vào đốt trong đó. Chuyện em tôi chồng anh Túc chỉ tôi, anh Phong và em tôi biết. Sau đó em phá anh Túc và không dám chồng lại nữa. Trước 2 đêm tôi lấy chồng, tiếng khèn xé màn xương dày đặc mà lao vào căn buồng nhỏ của tôi. Đêm đen như bị ai cầm lọ mực mà đổ lên trời. Tôi buộc thêm một nút dây vào cửa, sợi dây dài xộ ra rối tung. Tôi gõ chảo cám thật mạnh. Em tôi thở dài. Tiếng thở ấy nặng như ai đè tảng đá. Chiều hôm sau tôi gặp anh Phong ngoài suối. May, lấy chồng à? Ừ, ải em nhận quả cau người ta đem đến cúng ma nhà mình rồi. Mình phải lấy thôi. Không học nữa à? Không tiếc à? Sao lấy người bằng tuổi ải thế à? Người ta giàu, có xe máy. Thôi mày lấy đi. Người ấy thúc chân vào hông con ngựa vọt qua. Lời nói như dao sắc cứa một nhát ngang ngón tay. Mắt tôi ẩn ực, nói với theo trước khi òa khóc. Sao anh không bảo bố mẹ lên bản? Người ấy đã đi một đoạn xa. Buổi tối có cá bình tộp, món ăn mà tôi thích ăn. Ải về nên ông chú mang một bó măng rang sang. Trong ống nứa nút chặt, chú cầm theo kia là ngoé. Tôi chưa bao giờ dám ăn món này, món ngoé ôm măng. Đổ ngoé vào nước sôi, làm cho sạch, mổ bụng, rồi thả vào nồi măng những con ngoé duỗi thẳng 4 chân. Khi nào chân chúng co lại, ôm lấy cây măng là chín. Những con ngoé bắt dưới suối vàng óng ánh, hoặc bắt vào những đêm trời mưa vừa tạnh. Tôi thèm lắm. Những ngày về thăm nhà như thế này, đầm ấm thân thương. Tối ngủ cùng tôi, em hỏi. Mẹ chồng con có nói nhiều không? Con nói nhiều cũng phải im thôi, May à. Cãi lại là tự mở cửa, cho con rắn độc chui vào bụng mình. Nhà có vui vẻ, có ấm như bếp lửa hay không? Là tại người đàn bà hết, May à. Tôi muốn nói rằng, em ơi, không phải tại con. Đã bao nhiêu lần con muốn nói với Bu là con muốn có cháu cho Bu. Con biết Bu khát cháu như ruộng hạn khát mưa. Nhưng mỗi tối chồng con cứ chê con mà im như khúc gỗ ngoài suối. Thì con biết phải làm sao? Tại sao cái gì sai cũng là do đàn bà? Lạ thế chứ. Chính tôi cũng không dám nói với em tôi như thế. Bu tôi đáng thương. Tôi cũng không muốn em buồn. Cả hai người không nên buồn. Một mình tôi buồn thôi. Ngủ đi con. Mai còn về chuyến xe sớm. Vâng, em đừng lo cho con nhé. Con sống tốt mà. Ừ, em không lo. Tôi thấy vai em run rẩy khe khẽ. Tôi không nói gì nữa. Chỉ sợ nước mắt không giữ được. Với em, tôi vẫn là đứa gái chưa lớn. Nghe tiếng thở đều đều của em, tôi khẽ ngồi dậy, bó gối nhìn ra ô cửa bé xíu. Ánh trăng cuối tháng đang tràn khắp bàn, len cả qua mảnh áo mưa trắng mà vào gian buồng bé tí của tôi. Ngày mai, tôi về với Bu, tôi sẽ đem theo ánh trăng về cùng. Từ hôm qua, Bu tôi đã buồn lắm, buồn đến phát ốm, vì ngày mai là ngày giỗ họ. Ngày mai, các trường chi, họ và con cháu đều phải có mặt. Nhà tôi có thầy tôi và chồng tôi, tính là 2 suất đinh, hàng năm đều phải đóng các khoản mà họ quy định. Tôi và Bu cũng được dự dỗ họ. Bu thắp hương và lầm rầm khấn vái. Còn lại các cụ, xin các cụ giơ cao đánh khẽ, vì cái tội con dâu của con bất hiếu, tay bưng chầu, đầu đội lễ rước nó về, mà gần 3 năm nó vẫn chưa sinh một đứa cháu, để ngày mai bác trưởng họ viết tên vào gia phả họ Hoàng. Thầy tôi và chồng tôi sang nhà bác trưởng họ chưa về. Bu tôi ngồi têm chầu đến khuya chưa đi nằm. Bu nói to cho tôi nghe thấy. Có con hơn của người ơi, của như buổi chợ họp rồi lại tan.
Tôi bỗng khao khát được làm vơi đi mong mỏi của Bu biết bao nhiêu. Khao khát được như con dâu nhà bà thím. Cách 4 năm rồi. Ngày đó nó mới 16 tuổi. Nó đau đẻ khi đang cha chưa hết ca nếp ngô giống trên nương. Chồng nó, thằng trai kém vợ 1 tuổi. Lấy vợ rồi nhưng suốt ngày cưới con ngựa tía đi chơi. Nó đi lên Xốp Cộp, có khi lên Mộc Châu, Mai Sơn, chơi với bạn mấy ngày không chịu về. Ải nó nói: "Mày không lo làm ăn, thì ai nuôi vợ con mày? Ải êm bắt lấy vợ về để nó làm mà. Nó có tay, làm sao lại bắt tôi nuôi? Thế ai nuôi mày? Khi nào ăn hết lúa trên xà gióng, lại có thôi mà. Ây da, cái thằng trai này, bao giờ mày mới lớn đây?" Ông chú chỉ biết nói thế thôi. Cái bụng tức như bị con ngựa đá. Con vợ nó đau cái bụng quá. Đau đến không đi nổi mà vẫn phải đi. Nhà có con ngựa thì chồng nó đi chơi chưa về. May gặp bộ đội phong cho đi nhờ ngựa. Nó rũ rượi, nó nhăn mặt suýt xoa. Em nó dặn không được kêu để dành sức chứ. Về đến nhà nó không chịu nổi nữa. Tiếng khóc của nó như bị nhốt trong ống tre rồi sóc lên thành tiếng, đổ ra trên đám đá nhấp nhô phía cuối sân. Theo nó lên buồng, tay nó đu lên sợi dây thừng được ông chú vắt từ thang gác cái nệm xuống. Mồ hôi nó rịn ra, bết vào tóc, vào quần áo, hòa vào nước mắt thành cái mùi nhọc nhằn, đau đớn. Tôi đã khiếp đảm khi nhìn cảnh ấy. Nhưng giờ đây, thứ tôi khao khát là một cơn đau đẻ thế cũng được. Chắc Bu tôi sẽ vui lắm. Sẽ không mắng tôi là gái độc không con. Sẽ lại gọi tôi bằng cái giọng âu yếm mỗi khi đi chợ về: "May ơi, ơi May, ra Bu cho quà nào." Bu sẽ vác con tôi sang nhà bà Tới, bà Toàn mà khoe ấy chứ. May sang đám giỗ họ, mọi người có hỏi tôi sao chữa có cháu bế cháu bồng, thì chị tính tôi sẽ trả nhời họ như thế nào hờ? Lời Bu hỏi làm tôi giật mình, như viên than nóng rơi vào tay. Tôi chỉ im lặng thôi. Bu cũng vì mong mỏi nên mới thế thôi mà. Biết phải làm sao chứ. Ngoài cây rơm có tiếng mèo gào gọi bạn tình. Tôi nghe từng thớ thịt như muốn vỡ ra, nhoi nhói, như ai dứt từng mảng mà ném xuống vực sâu. Con ngựa, con bò, con dê, con nào cũng có đàn, đến nhỏ như con kiến cũng có đàn. Chỉ mình tôi là bơ vơ. Buồn thế chứ. Chồng tôi múc trong bể nước mưa dưới gốc cau, xối ào ào rửa chân. Tôi nghe thấy mùi mồ hôi, nghe tiếng rón rén vắt áo, nghe cả tiếng trống ngực đánh tôi thình thịch nữa. Sáng nào tôi cũng nhìn thấy vợ chồng con trai và con dâu bà Tới tíu tít. Người bế thằng bé, người cầm bát cháo vừa chạy quanh vừa làm trò, vừa dỗ con ăn cháo. Chiều qua Bu tôi sai tôi. Sáng đi chợ, tôi mua được mớ tôm tươi. Chị mang cho thằng bé mấy con, cho mẹ nó nấu cháo. Cháu mình chữa có, thì cho cháu hàng xóm, không nhẽ lại bỏ đi. Nhìn con dâu bà Tới vạch áo, kéo bầu ngực dưng dứt sữa ấn vào miệng thằng bé. Tôi cứ đứng chân như bị chôn xuống đất. Tôi cố tình hất cái chân ra để mặc nửa trên lạnh. Tôi quay ra ngoài từ khi nghe chồng xối nước rửa chân ngoài bể. Tôi còn kém mấy tháng nữa mới tròn 19 tuổi. 19 tuổi, tôi khao khát một người chồng yêu thương, khao khát một cái ôm siết chặt, khao khát được áp mặt vào khuôn ngực văm vắp đầy. Tim tôi dồn dập, gấp gáp, khiến tôi nghẹt thở. Có phải tôi chấp nhận lấy người chồng hơn mình 30 tuổi chỉ để nghe lời ông chú, chỉ vì lời hứa được cho đi học tiếp? Đã bao nhiêu đêm vắng chồng, tôi nửa đêm len lén ra ngoài bế nước mưa, múc từng gáo khẽ khàng ngửa lên mặt mà dội. Những gáo nước nhưng nhức lạnh,
tràn xuống tấm thân muốn vỡ vụn vì khao khát. Đã bao đêm tôi ngồi thụp xuống mà khóc nấc lên, những giọt tủi hờn đua nhau lã chã quấn quýt vào trăng. Khi dịu cảm giác ấy, tôi lại len lén trở vào giường. Sáng hôm sau, tôi thấy Bu nhặt cây gáo dựa lăn lóc dưới đất để lên mặt bể. Chỗ nền trũng, một vũng nước còn đọng lại. Bu se sẽ thở dài. Tôi đang rất sợ Bu hỏi, tại sao rét thế, nửa đêm còn tắm? Tại sao không biết tiết kiệm nước? Nhưng chưa bao giờ Bu hỏi, lạ thế chứ. Đàn bà như cái máng lợn thôi. Con lợn đực đói, nó khắc tìm ăn. Đàn bà đổ sẵn ngô vào máng, thằng đàn ông chán sẽ tìm cái máng khác. Đàn bà hư thế thì không nên rồi. Hư thế sau này chết sẽ phải ở với đỉa. Hay là Bu tôi cũng sợ ở với đỉa nên thầy tôi mới lấy người khác nhỉ? Hay là tôi chẳng sợ ở với đỉa? Tôi mới 19 tuổi, sống mà khổ thế thì cần gì phải nghĩ cái lúc chết để đỡ khổ hơn ở kiếp sau để làm gì chứ? Cái gì cũng là tự con người nghĩ ra mà thôi. Ngày tôi lấy chồng, thầy Mo quay con gà trên đầu tôi 3 vòng. Cái vía đã được tách ra khỏi sự quản lý của ma nhà. Đứa gái được gả đi, nếu bị nhà chồng đuổi về mà còn ở với ải ềm thì trời sẽ mất mùa 3 năm, hạn hán 3 năm và lũ lụt 3 năm. Nếu bỏ chồng cũng không được ma nhà nhận nữa, phải bước qua cây muống, phải vào rừng ở. Chồng tôi khe khẽ ngồi xuống cạnh giường, tim tôi lanh canh như hạc va vào vách núi, nhưng nó lại rơi ngay xuống vực sâu hun hút và vỡ ra dưới đó. Chồng tôi kéo chăn đắp lại cho tôi, vừa lầu bầu. Ngủ đi, mai dậy sớm sang đám dỗ họ, làm với mọi người. Dậy muộn Bu lại chửi cho. Tiếng con thạch sủng tăng tắc, nước mắt tôi trào ra như mỏ nước đã thông mạch từ bao giờ. Sáng, Bu và tôi sang nhà bác trưởng họ từ 5 giờ, nấu nướng nhà bác trưởng. Buổi trưa mới mang lên nhà thờ họ và ăn ở đó. Chi phí tổ chức ngày giỗ tổ là số tiền đóng góp của con cháu trong dòng họ. Những người trẻ thì đãi gạo, đãi đỗ, nấu xôi, nấu các món. Người già thì cùng nhau bổ cau têm trầu. Các cô trung tuổi thì cọ rửa đồ thờ, lau dọn. Bu dắt tay tôi xuống cạnh một đám các chị mà nói: đây là chị May, vợ anh Hưng. Các cô bảo chị nó làm cùng. Chị nó còn dại lắm. Các em tuy lớn nhưng ở chi dưới, còn có gì chưa biết thì hỏi các em. Bu lên têm trầu với các bà nhé. Bu tôi dịu dàng, hệt như chưa thể bao giờ khó chịu với tôi. Mọi người nhìn tôi, chỉ bảo việc cho tôi làm. Có người hỏi: Bu chị có tiếng đanh đá đấy, ở chợ ai cũng phải sợ. Một người nói: ôi dào, mẹ chồng già mẹ chồng chết, nàng dâu có nết thì nàng dâu chừa, cãi rồi lại mang tiếng lao toét. Tôi chỉ biết cười và vâng thôi. Liệu mà để cho bà nuôi thằng cháu đi nhá, gần 3 năm rồi, bà cụ mong lắm đấy. Tôi cúi nhìn giọt máu vừa bị con dao nhỏ cắt phải ngón tay. Trên sập cụ là mâm của các cụ cao niên dòng họ, từ các chi họ phân chia ra thành nhiều phái, xuống cành, nhánh và chi nhánh. Một tuần tự rất tổ chức và quy củ. Tôi xin phép Bu được ngồi cùng ăn với người trẻ cho tự nhiên và thoải mái hơn. Bu ngồi chiếu trên, nhưng vẫn bảo ngồi lên đầu mâm dưới để cạnh Bu. Những chị có con nhỏ được xếp ngồi cùng một mâm trải dài để vừa ăn vừa trông con. Buổi chiều tôi xin Bu ra đồng xem thả diều cùng mấy đứa cháu. Bu nói: nó phải gọi chị bằng bà cơ đấy. Con đi đi chơi một lúc rồi về chẳng mệt. Chỉ đợi câu nói ấy của thầy tôi là tôi chạy ồ đi. Lúc đang rửa bát, có một cậu chừng bằng tuổi tôi chạy ra bảo: bác rửa nhanh lên,
Ra đồng xem thả diều với chúng cháu. Vui cực. Tôi chạy dọc triển đê lộng gió. Cái diều to như cánh buồm được mấy cậu thanh niên mang ra đồng. Cả cánh đồng mênh mông, hực hơi đất nồng nàn. Sau một hồi chạy qua chạy lại, đến khi nhìn cũng muốn mệt đứt hơi, thì cánh diều được ghim chặt vào một cái cọc sắt chắc chắn. Ở trên cao ấy không còn thứ gió cuốn khốn nạn làm người thả phải chạy hết bên này đến bên kia nữa. Ở trên ấy là một cánh diều cao thượng, thanh sạch. Nó chẳng cần biết khi nào cái dây kia bị đứt. Nó kiêu hãnh biết bao. Tôi mà như nó, tôi ước cứ ở mãi trên đó. Lạnh cũng được, mưa cũng được. Tôi về đến nhà thì bu tôi nằm mệt chưa dậy. Thầy đang bắt sâu cho mấy cây cam. Chồng tôi đang tranh thủ giã cối gạo cho kịp mai thầy mang lên mặn ngược. Tôi rút rơm nấu cơm chiều. Chồng tôi nói, chạy xem diều sướng nhỉ? Bé lắm đấy. Tôi lớn rồi, không còn bé nữa. Anh không hiểu à? Hay anh cố tình không hiểu thế? Tôi không nói gì, chỉ dám nghĩ thôi. Bước chân bỗng nặng nề. Thầy tôi với chồng tôi vừa nói chuyện, vừa uống rượu với Lạc Giang. Tôi nhớ mỗi lần ải tôi về, trong bữa ăn cùng với các ông chú ải, hay vừa cười vừa nói. Ây da, cần gì con trai? Không cần con trai đâu các ông chú à. Làm thằng đàn ông, cái chén đưa ngang mặt, có đứa vợ nghiêng chai rót cho, rồi lườm một cái. Uống ít thôi, thế thì còn gì bằng. Con rể tốt cũng sướng cái bụng rồi. Con trai mà không có nhiều tiền lấy vợ cho nó, làm nhà cho nó, mua dê mua ngựa cho nó, mà để nó ở rể nhà vợ, có khác gì con chó cụt đuôi, không dám ra ngoài lố. Tôi ước gì chồng tôi giống ải tôi. Không cần giống nhiều cũng được. Tôi cũng muốn nghiêng chai rót rượu cho chồng. Muốn lắm. Sáng ngày mai, chồng tôi lại đi. Tôi buồn lắm. Lòng tôi uể oải như con chó dưới gầm cầu thang, như con ngựa, con dê gục trên máng cỏ. Bố tôi gói cho thầy tôi một ít gạo, gửi cho mẹ hai mấy chai tương. Bu xếp cả vào ba lô một xấp vải sa tanh Nam Định nữa. Tiếng thở của Bu như muốn vỡ ra nhức nhối. Tôi chui vào chăn, cái chăn thơm mùi ngợi kinh. Mấy năm rồi vẫn thơm như thế. Tôi quay vào tường, cố dỗ giấc ngủ, để lát nữa chồng tôi không phải khe khẽ như một người lén lút làm cái việc xấu nữa. Tôi nhớ về dòng suối bạn tôi. Mùa này nước đang luồn dưới gầm đá nên gọi là suối ngủ. Cuối xuân đầu hè, suối mới dậy, ăm ắp sức sống. Tôi mơ màng thấy một vòng tay rất khẽ ôm ngang người. Tôi rúc đầu vào chăn mà nghe tim mình thình thịch như trống đánh trong bức tường trình dày cộp. Tôi cảm nhận rất rõ. Bàn tay chồng tôi khẽ khàng rút lại. Tôi ngồi dậy, nhìn thẳng vào mặt người mà tôi gọi là chồng ấy. Tôi hầm hầm như có đám lửa đang cháy lên trong đầu. Tôi mặc kệ mắt chồng tôi đang nhìn tôi như thắc mắc. À, đứa vợ này hôm nay dám nhìn thẳng vào mặt chồng nó cơ đấy. Mặt nó còn đanh lại. À, cái đứa này giỏi quá. Kệ, bụng tôi cũng đang như có nước sôi đổ vào. Tôi đè cái tức xuống. Anh, cho bù một đứa cháu đi. Mai anh đi rồi. Lâu lắm anh mới về mà. Cô vẫn muốn tôi động vào người cô sao? Cô nằm cạnh tôi mà cái đầu cô để chỗ thằng khác. Cô vẫn không quên được cái thằng bộ đội đó. Cô đi theo nó cũng được. Đàn bà như cái máng lợn. Con lợn đực nào cũng vụt mõm vào được. Nó cho cô học đại học làm cô giáo. Nó hứa vậy cơ đấy. Lời người chồng nói như con chuột hôi. Lời nói nhanh như con hoãng chạy trong rừng. Có bao nhiêu từ cứ dẫm chân lên nhau mà chạy ra khỏi cái miệng râu mọc lởm chởm như xương cá chép xung quanh. Nước mắt tôi như ống nước mở nắp mà dốc vào cái ang khô dưới gầm sàn. Tôi yêu cô mà cô cứ như cây gỗ vừa bị chặt ngã, mặt lúc nào cũng đăm đăm, không cho tôi được thoải mái nhìn cái mặt cô, là tôi hết muốn yêu thương gì hết. Tôi về làm vợ anh đã được gần 3 năm.
Anh hứa với ải em sẽ thương tôi, muốn lấy tôi, còn hứa cho tôi được đi học tiếp. Bu cũng hứa, nhưng hứa thế rồi nhanh quên thế. Đêm đầu tiên về làm vợ anh, tôi dọn xong. Trời lạnh lắm mà tôi không dám vào nhà. Trước hôm cưới, em dặn: về làm con dâu, mày không được đi ngủ trước người già, không được dậy sau người già. Cái bụng mày có tức, cũng không được để cái miệng mày nói lời không hay. Ma nhà chồng nhìn mặt mày rồi, thì chết cũng phải là ma nhà chồng thôi. Nếu bỏ về nhà, cái chân mày phải bước qua cây muỗng mà vào rừng ở. Mày dám về nhà, trời sẽ làm bản mất mùa 3 năm, hạn hán 3 năm, lũ lụt 3 năm đấy. Tối ấy, tôi cứ ngồi mãi ở cửa bếp, chỗ cái cối xay mà nhớ về gian buồng bé xíu của mình. Chồng say rượu nên ngủ từ tối. Mãi khi bu chồng đẩy tôi vào buồng, đóng cửa lại, tôi mới dám khe khẽ ngồi bó gối bên cạnh người chồng. Tóc đã có sợi bạc. Nửa đêm hôm ấy chồng tôi dậy, vơ tích nước trên bàn mà tu ừng ực, nói to với tôi: ngủ đi, ngồi đấy làm gì? Chăn thơm mùi người Kinh, khiến tôi nhớ cái giường bé xíu trong căn buồng ken vách. Có cái lỗ nhỏ bằng bàn tay nhìn ra ngoài đường. Hình như da tôi lại thêm một vết cào đau điếng. Kệ thôi, tôi muốn có con. Cô vẫn còn nhớ nó đúng không? Tiếng người chồng rít lên như tiếng hú đập vào vách đá núi vọng lại. Người mà tôi gọi là chồng gằn tôi xuống giường. Tôi rúm gió, tay khoanh trước ngực. Ngực đàn bà là êm ải cho, nuôi mãi mới lớn được. Tục dân tộc mình kiêng không cho ai động vào, chỉ dành cho con thôi. Bên dưới là ông trời cho, sinh ra đã là của mình, thì mình muốn cho ai cũng được. Ngày bé tôi đã biết điều ấy từ người lớn. Đêm hôm thứ hai sau cưới, tôi vẫn ngồi cạnh cây cối xay ấy, trước cửa bếp, mà nhớ nhà, nhớ bạn, nhớ cả con đốm, nhớ tiếng lạo xạo đá dăm khi nó nhận ra bước chân người quen, quẫy đuôi rối rít cạnh cái tàu con ngựa tía của ải đang lộp cộp gõ móng. Cái đuôi đập khe khẽ đuổi muỗi. Tôi ngồi học bên ngọn đèn dầu, cái bụng như có ai mang lửa vào đốt trong đó. Vờ như không nghe thấy tiếng khèn lá ngoài hòn đá to xé màn xương. Vướng vít leo lên cầu thang mà chui vào buồng. Tôi mặc kệ. Cái đầu súng kíp chọc lên sàn. Tôi mang cái dây ra buộc chặt cửa lại. Sợi lanh sổ ra rối tung. Đêm nay, chồng tôi làm cái việc mà người ta gọi là yêu. Như có cái gộc củi đỏ lừ đang khắc khoải bỏ trong đầu. Sau gần 3 năm lấy nhau, số lần tôi làm vợ anh đếm một bàn tay vẫn còn thừa. Tôi bị chồng cướp yêu trong đêm thứ hai làm vợ. Chồng tôi cũng nói nhiều như đêm nay. Tôi còn nghe chồng tôi gằn giọng sau khi vơ lấy tích nước vối ổ trên bàn uống một hơi. Khóc lóc cái gì? May cho cô chưa có thằng nào ngủ thăm đấy. Không thì bị bu tôi bắt về trả lại êm ả rồi. Bản lại tha hồ phạt vạ. Tôi nghe nhức nhối những đêm mưa. Nước luồn từ mái nhà thủng lỗ chỗ, bò theo cột, ướt từ xà gióng xuống phay pai. Tôi khổ cũng được. Cái mái nhà lợp ngói đỏ, cái bếp xây giống người Kinh, đổi bằng những giọt nước mắt của tôi. Mà ông chú, bà thím, có khi cả các chị tôi, ải êm tôi, gọi là cái ấm no về nhiều. Đàn ông người Kinh lạ thế chứ. Đứa nào vợ nhớ thằng trai khác mà đêm đêm lại quên luôn có đứa vợ nằm bên cạnh. Làm như thế là tự mình mang cái mầm đen trồng trong đầu vợ mình rồi. Nghĩ như thế làm tim tôi bỏng rát. Sáng chồng tôi dậy ăn sáng, rồi cũng đi cho kịp xe lên mạn ngược. Cái dáng lầm lũi như có ai đuổi đằng sau. Bố đã đi chợ từ rất sớm. Tôi đang quét sân, bỗng nhìn thấy một mầm hoa hồng bụ bẫm mọc từ cây mẹ. Tay đặt lên bụng mình. Tôi mong mỏi một đứa con mau về. Bữa trưa của hai bố con có canh rau nhút nấu cua, tôm rang khô và một bát cà pháo muối chua. Bu nói: ăn nhiều vào,
bù thấy chị gầy đi đấy. Rồi bữa nào về ải êm, lại bắt đền bu thì bỏ bố. Bu cười, hàm răng nhưng nhức đen đẹp lạ lùng. Lâu lắm tôi mới thấy Bu cười. Bu bảo mai đi chợ với Bu. Bu mua cho cái áo KT. Tôi thấy cái bụng mình không cần ăn nữa. Cái vui về làm no rồi. Bà nuôi ơi! Ơi bà nuôi! Bà sang xem con cái Hoàn nhà em với. Nó đau bụng quá bà ạ. Chạm thì xa. Thầy nó đi làm chữa về. Không ai võng đi cho. Nhẹ nó trở dạ rồi. Chị có đi với Bu thì đóng cửa vào rồi thủng thẳng đi sau nhé. Bu khoác thêm cái áo cánh mỏng. Rồi tươm tả vừa đi vừa chạy. Hoàn là con cô Hảo. Cách nhà bà tới 3 nhà. Hoàn không được khôn nên chẳng ai gọi tên nó. Tôi thấy cả xóm gọi nó là con ngẫn ngờ. Lúc tôi sang đến nơi thì nghe cô Hảo nói: em đã hứa là cho người ta rồi bá ạ. Nó thế này không lo nổi bản thân nó, làm sao lo được cho con nó nữa. Cách mấy tháng trước, khi thấy cái bụng nó lùm lùm trong tiếng xì xào của hàng xóm, bố nó gầm lên: thằng nào? Mày chết với tao! Mày khai mau! Giời ơi là giời! Con ơi là con! Trong xót xa tận cùng của nỗi đau, người mẹ vun vút cái roi xuống đất. Nó nhìn rồi hành hạch cười. Trên nó có một anh trai đi làm đâu mãi trong miền Nam, cùng người nhà lâu lâu mới về. Thấy nó hiền như đất, cặm cụi sáng đi làm đồng, chiều về. Những lúc nông nhàn thì đan rộ giá, thúng nong, bán ở chợ Hoàng Cát. Có người hỏi xin rồi hả cô? Bu tôi hỏi có vẻ tiếc nuối. Vâng bá ạ, người ta cũng khá giả nhưng hiếm muộn. Cái Hoàn đang nghe Bu nó nói, nó cười hành hạch. Hình như một cơn đau quặn lên khiến nó tắt cười. Nó bấu chặt tay vào thành giường, chờ cơn đau qua đi. Mồ hôi mướt mắt. Nó chưa kịp định thần thì cơn đau khác lại ập đến dữ dội hơn. Nó nhăn nhó. Nó bò lê bò cảng ra đất. 10 đầu ngón tay bào xuống nền nhà đến bật máu. Cơn đau khác lại sầm sập tới, làm nó tối tăm mặt mũi. Nó vơ tay Bu nó mà cắn nghiến ngấu. Một dòng nước nhờ nhờ rỉ rả chạy dọc ống chân. Bu tôi quýnh quáng đỡ nó lên giường, kéo phăng cái quần bê bết bẩn vì nó lê la dưới đất. Cái kéo nhỏ, một lọ nhỏ đựng gì trong đó tôi cũng không biết. Một sợi chỉ được xe đôi, một cái chậu sạch, cái khăn xô màu cháo lòng cắt ra từ cái màn cũ, được gấp đôi và viền vội những mũi kim vụng về. Bu sai tôi rút rơm đun mải ấm nước. Hoàn thở hồng hộc. Dặn đi con, hít vào sâu nào, cố lên nào. Hoàn có thương con không? Nào. Nó hét lên như dồn hết chút sức lực mà đẩy ra ngoài. Những vật vã mỏi mệt và đau đớn đến cùng cực. Được rồi, giỏi quá. Con bé khóc to quá. Tiếng khóc của một bé gái phá tan cái ngột ngạt lo lắng. Bu nó ghé sát vào tai nó khe khẽ. Có đau không con? Nó nhệu nhại cười. Từ hai khóe mắt, 2 giọt nước to tròn vỡ ra. Bu tôi cuốn con bé gọn gàng, đặt nó nằm cạnh Hoàn. Như vô thức, nó đưa tay ôm núm ruột của mình. Nhìn con, nó lại nhệu nhạo cười, quên cả cơn đau vẫn đang giằng xé để đẩy nốt nhau thai ra ngoài. Mắt nó ánh lên niềm hân hoan. Cô Hảo cảm ơn Bu tôi và tiễn 2 bu con ra tận ngõ. Thôi, cô vào với cháu nó đi, rồi chừng nào người ta đón con bé đi. Hẵng biết thế ba, nó còn non quá. Em cứ thấy tội là. Tôi không muốn cô cho con bé đi, không muốn chút nào cả. 2 bố con về đến nhà đã non chiều. Bu nói, con bé kháu khỉnh đau đẻ cơ. Nhìn cứ yêu yêu là có chục trứng gà so. Con chạy ồ mang qua cho nhà cô Hảo. Bữa tối luộc thêm cho con bé Hoan ăn để sữa nhanh về cho con tí nó bú. Tôi nhìn 10 quả trứng hồng hồng Bu xếp trong cái giá nhỏ. Nắng vẫn còn vàng rực, nhưng đường làng tôi được lát gạch nghiêng mát rượi. Tôi đi chân trần thật chậm. Từ mai khi làm xong mọi việc mà Bu chưa về, tôi sẽ sang chơi và bế cái tí.
Thơm khe khẽ vào cái má mịn như nhung của nó. Sợi khói lam từ bếp nhà ai bay lên, ấm áp lạ. Bữa cơm chiều của hai bu con chưa xong thì bác trưởng họ sang. Thím nuôi có nhà không? Bu tôi mời bác ngồi ăn cơm nhưng bác nói: tôi vội quá, rồi còn lo việc ngày kia cưới thằng Dũng mọi, nhẽ ra phải chu đáo mới được. Anh Dũng là con trai út của bác, thì bác cứ ngồi lên ghế chĩnh chện cái đã nào. Tôi sang nhờ thím lo giúp tôi cái việc têm trầu cho các cụ ngày mai. Việc nhỏ này, bác cứ bảo các cháu sang cũng được. Sao phải đích thân mà đi cho mệt. Còn cái mai sang sớm cùng chị làm cỗ biết chưa? Vâng ạ, mai cháu sang với bu ạ. Tôi nửa thích, nửa lại không muốn. Tôi thích vì mai có đông các em, các cháu bằng tuổi tôi nói chuyện rất vui. Không thích là vì ai cũng hỏi: có gì chưa hay là điếc rồi? Họ cười nhưng tôi buồn lắm. Tôi không biết phải trả lời thế nào. Ngày mai chồng tôi với thầy tôi mới về. Anh Dũng làm việc mãi trên Hà Nội, lấy vợ cùng cơ quan của anh. Bác giục mãi anh mới chịu cưới vợ. Bu tôi chỉ cô gái trên tấm đốc lịch treo trên tường và bảo: vợ thằng Dũng đẹp y như cô này. Ngày mai chồng tôi về. Vết cào 2 tuần trước vẫn chưa lành trên vai tôi. Tôi dìm hơi thở xuống, như dìm cái can to xuống lòng suối cạn. Mai chị dậy sớm, đi chợ với bố nhá. Bố mua bánh đúc cho ăn, rồi mang về cho thầy Bay với thằng Hưng, mỗi người một bát. Chẳng đi tàu cả đêm, về nhà lại đói nẫu ra. Chiều mai thì sang giúp bác trưởng cùng mấy bu. Bu nhìn tôi như cười: bu nhớ thầy con đấy à? Bố chị, tôi già rồi, còn nhớ nhung gì. Tôi mong con thằng Hưng về với chị đấy. Trời chưa tối hẳn, bu tôi mang giá cau ra bộ. Tôi rửa bát băm bèo, đóng cửa chuồng gà, cho con chó ăn, rồi rút rơm nấu cám lợn. Bóng bu tôi nghiêng nghiêng. Bu làm chăm chú và cẩn thận. Con chó mỗi bữa được ăn một bát cơm. Bu bảo: nó suốt ngày chơi rong rọng, thỉnh thoảng gâu gâu, đêm thì ông ổng như cắn ma. Cho nó ăn một bát nhỏ, tràn với nước canh, là bằng 8 vạn người nhà nghèo rồi. Làm người phải biết tiện tần, đồ ăn thức mặc, biết ngẩn thì thôi. Những người đói rách rạc rời bởi phụ của trời mà chẳng nên ăn. Cái bụng con mực lúc nào cũng hóp lại vì đói. Tôi xong việc, bu vẫn chưa bổ xong cau. Tôi bảo: con bóp vai cho bu nhé. Bu nói: vào ngủ trước đi, kẻo mai lại mệt. Trong buồng như chậu nước tràm nhuộm vải lanh lúc trời tối. Cây giường 1 năm bằng 1 bàn tay, số ngày nằm chật, phía nửa không có người. Gió len vào nghe sàn sạt trên mặt chiếu hoa. Tôi nhớ êm ải tôi quá. Những ngày cuối năm này, ở bản, người ta tranh thủ dọn cho xong vạt nương ngô, nhổ nốt nương sắn để ra riêng mưa xuống, ẩm đất lại trồng vụ mới. Em chắc giờ này cũng đang quấy chảo cám cho mấy mẹ con lợn đen. Tôi lại nhớ lời ông chú: mày được học nhiều cái chữ, cái đầu mày phải nghĩ qua ngưỡng cửa nhé. Đừng như con trâu buộc trong góc chuồng tối. Lấy thằng chồng tiền có nhiều cũng như cái suối có nước lớn, muốn chảy đi đâu mà không được. Mày còn đòi xuống Hà Nội, đòi qua cả dòng sông Mã, xuôi về đâu mà lấy thêm cái chữ. Rồi cái chữ có đổi được cho em mày cái mái ngói lập nhà này không? Cái chữ có đổi được cái ăn hàng ngày về nhiều không? Hay mày đi rồi quên cả cách thắt cạp váy? Rồi khi mày về, thân mày như cây mía tím có hoa. Rồi còn thằng trai nào muốn nhìn mày nữa không? Lúc ấy về bản, chỉ còn thằng trai không biết cầm cái nỏ, không biết vót cái tên. Vì những thằng trai tốt, làm sao nó đợi cái cây mía tím ra hoa làm gì hả mày? Rồi mày sẽ khổ hơn con lợn nhà nghèo, bị xích dưới cây lê thôi.
Ông chú nói miệng cứ há hốc như quả dẻ gai. Bụng tôi nóng như có hòn than cây lim đang đỏ ở trong đấy. Tao nói là muốn tốt cho mày thôi. Tao như quả dứa ngoài rừng, nói lời khó nghe, nhưng trong bụng thì ngọt đấy. Mày cứ nghe thì không sai đâu. Ông chú à, có phải nghe tiếng vỗ cánh trong hang mà chú tưởng trong đó có nhiều con dơi đâu. Ây da, cái đứa gái này, tao là ông chú, lời nói nặng hơn cái núi đá Hin Bát. Ải mày, êm mày, bà thím mày, cũng phải nghe tao. Mày lấy chồng, rồi xin cho ải mày, cho nhà chồng mày một thằng trai khỏe như con cá mập dưới biển, trắng như cây chuối non trên rừng. Thế là mày báo hiếu ải êm mày rồi. May à, êm mày có tiền lúc khươi biếu, sẽ chăm cái nương ngô tốt hơn cái đầu người. Bắp to như bắp chân đứa gái Mông. Mày phải nghe chú thôi. Ấm nước khô, than đỏ cả ra ngoài. Tôi phải đứng dậy buộc lại cửa mấy lần. Tiếng khèn lá ngoài hòn đá to cứ sồng sộc lao vào làm tim tôi nhức nhối. Đêm trước ngày cưới, bạn của anh Dũng trên thành phố về cũng đông. Cả con trai con gái, ai cũng môi đỏ, cả thơm nhiều mùi người Kinh nữa. Có mấy người bằng tuổi tôi, họ cười nói rộn ràng. Cái áo vừa chật vừa mỏng, làm ngực cứ ngẩng lên như hai cái lọ lục bình. Cái quần khoe cái mông, cái đùi, còn đi cả dép cao nữa. Nhưng ăn xong thì không biết rửa bát, chỉ đẹp thôi. Mà đẹp thì không phải làm gì, thì cũng chẳng bị ai ghét. Bạn của anh Dũng thì kém tuổi chồng tôi, nhưng hơn tuổi tôi. Tôi thấy những người trẻ hơn chồng tôi cứ nhìn mấy cô gái thành phố mà cười. Cụng chén uống rượu, rồi lại cười. Có người còn cầm tay chạm cả vào chỗ áo mỏng, mà mấy cô gái vẫn cười. Nếu tôi biết mặc đẹp như thế, để cái ngực ngẩng lên như lọ lục bình, mặc cái quần bò, khoe cái mông cong, khoe cái đùi thẳng, cái mắt liếc ngang biết cười. Còn để người khác nắm tay, nắm áo lâu quá, chắc là chồng tôi cũng sẽ thương tôi, sẽ ôm tôi, không cạo tôi, mắng tôi nữa. Hay là như thế nhỉ? Tôi cũng làm như thế, vì tôi mới có 19 tuổi thôi. Tôi muốn chồng tôi hàng ngày thương tôi hơn thôi mà. Ngày mai tôi phải hỏi chị Loan con dâu bà tới mua cái quần, cái áo đẹp ở đâu mới được. Trong đầu tôi mọc lên cái mầm đen. Ngọc kia chẳng giũa chẳng mài, cũng thành vô dụng, cũng hoài ngọc đi. Bu kéo tay tôi ra ngoài mà nói với tôi như một lời cảnh báo. Cái mầm đen chưa kịp mọc ra đã bị bu tôi nhổ cả rễ mà vứt xuống vực sâu. Con gái giữ lấy tiết trinh, siêng năng chín chắn, trời dành phúc cho. Hết việc rồi, chị về đi, rồi bu về sau. Bu đưa cái đèn nhỏ dầu đựng trong ống bơ cho tôi soi đường về, rồi đẩy khẽ lưng tôi ra ngõ. Học khôn đến chết, học nết đến già. Bu còn nói với theo tôi xách đèn về nhà một mình. Bên đám cưới, thầy tôi đang đánh chắn với mấy người già. Tôi thấy chồng tôi ngồi nói chuyện với mấy người trung niên. Bu không muốn tôi nhìn thấy mấy người bạn anh Dũng, không muốn tôi nói chuyện với họ nữa. Lạ thế chứ. Tôi nằm sát mép giường trong, chỗ vết cào trên vai đã lên da non. Tôi nghe quặn lên từ trong tiềm thức, tiếng thác lũ thượng nguồn, tiếng vỏ cây rừng mùa khô vỡ ra lách tách, tiếng khua móng của con ngựa, lẫn tiếng con nai tác mẹ ngẩn ngơ thăm thẳm, và cả những cơn gió mùa dại lê thê hun hút trên mái nhà. Chồng tôi vẫn chưa về. Cuối năm trời lạnh như cắt hun hút gió, cánh đồng buồn thiu dưới tiết trời âm u. Người dân quê tôi khi gặt xong, tận dụng rơm để cho gia súc trong mùa đông. Dạ cũng được cắt sát gốc,
gánh về đun hay lập mái nhà, mái bếp. Cả cánh đồng mênh mông, chỉ còn sót lại vài đồn dạ trên mặt ruộng nhà ai chờ khô chưa kịp đốt. Trẻ trâu trụm lửa vùi những củ khoai mót được trong lúc thả bò dọc triển đê. Khói trùng trình bay lên trong hoàng hôn tối sẫm. Tiếng chổi cọ của Bu rời rạc, chốc chốc Bu ngóng ra cổng, rồi im lặng nén tiếng thở dài. Tôi định hỏi, nhưng không biết bắt đầu từ đâu, nên im lặng vào sắp mâm cơm. 2 cái bát, 2 đôi đũa, 2 cái ghế gỗ hai bên. Trên chiếc mâm cũ, một đĩa tép kho với cả pháo. Bát canh rau tạp tàng tôi hái ngoài vườn. Bu bỏ thêm một quả trứng vào nồi khi cơm cạn. Bu nói, Bu chả thích ăn trứng, chị ăn đi, gà nhà mình đẻ khối. Tôi cũng tin là Bu nói thật. Ngày cô vui mới lẫm chẫm biết đi, thầy nghe bạn cùng làng rủ lên Mạn Ngược xin làm công nhân, chứ ở nhà cả đời cắm mặt vào ruộng, biết bao giờ mới mở mắt ra. Thầy đi để lại cho Bu 2 người con và ông bà nội. Bà nội bị mù, còn ông nội ở nhà đan thúng bán. Cuộc sống cơ cực biến Bu từ một người đàn bà hiền lành chỉ biết làm ruộng thành người đàn bà của công việc. Bu làm tương bần để bán mỗi buổi chợ phiên, nhưng cũng không đủ cho chồng tôi và cô Mùi có cuộc sống tốt hơn. Bu đong thóc, làm hàng sáo. Bu còn buôn cả nước mắm để trang trải cuộc sống. Thầy về không mang tiền cho Bu, mà dắt theo một người đàn bà và 3 người con riêng. Bu không ghen à? Tôi hỏi. Đau đẻ, ngứa ghẻ, đòn ghen. Nhưng phải người chồng như thế thì biết làm sao được. Ông bà nội lần lượt qua đời. Lần về nhà của thầy thưa dần, rồi hầu như chỉ có việc quan trọng thầy mới về. Thầy sinh thêm 2 người con. Chú em út của chồng chỉ kém tôi 3 tuổi. Bu vẫn tào tần với những hũ tương, mốc tương, chum nước mắm và thóc mua về xay rồi bán gạo. Thôn Hoàng Các của Bu hầu như nhà chát đất sét, mái lập dạ và nền đất. Bu tôi tự đóng gạch, xây một ngôi nhà 5 gian lập ngói hương canh trên bờ sông La Tiến. Bu còn trồng thêm khoai, cà và rau trên những mỏm đất nhô ra ven sông vào mùa nước cạn. Bu có thấy buồn khi thầy đi suốt thế không Bu? Dốc bổ thương kẻ ăn đong, vắng chồng thương kẻ nằm không một mình. Bu chẳng để cho chân tay được nghỉ ngơi. Bu làm để có cuộc sống tốt hơn. Bu như muốn khẳng định, không cần phải tha hương cầu thực, chỉ cần chăm chỉ sẽ làm cuộc sống thay đổi. Nhà tường mà lập tranh mây, thân anh 2 vợ như dây buộc mình. Bu vẫn nói như thế để tự an ủi, như thông cảm cho thầy. Tôi cười hỏi Bu, thầy đi vắng như thế, có khi nào Bu nghĩ Bu làm điều gì cho thầy hối tiếc không? Bu tôi thủng thẳng, không chồng đi dọc đi ngang, có chồng thì cứ một đàng mà đi. Tôi nhìn vào đôi mắt tối sẫm của Bu như có gì đó bỏng rát, ngấm vào tận cùng cái thương. Bu giục tôi đi ngủ để Bu nhặt nốt đỗ. Tôi bảo, hay anh Hưng đi vắng, Bu cho con ngủ với Bu. Bu nói, ngủ một mình suốt, có sao đâu, đi ngủ đi, mai đi chợ về, Bu mua cho cái bánh đa vừng của bà Hoành vừa dày, lại rắc nhiều vừng nhá. Không ai chết vì khổ cả, chỉ chết vì lười thôi. Em tôi vẫn nói thế, đàn bà có chồng rồi, cái đầu phải cúi cả ngày thì cái ăn mới về nhiều. Em vẫn thế, bà nội cũng thế, sợ sự thay đổi. Nghĩ mặc nhiên làm đàn bà, cái đầu cứ cúi cả ngày, chẳng biết lúc nào họ cười. Và khi những giọt nước mắt có rơi thì cũng ngấm rất nhanh xuống đất. Có lần bạn của Ải đem về cho cái bàn và 4 cái ghế cao. Lúc ông khách người Kinh về, bà nhất định bắt Ải mang bàn ghế đi đâu thì mang, chứ nhất định không cho kê trong nhà. Mày còn muốn mang cả bàn ghế về cơ à?
Họ này, nhà này, êm mày, vợ mày quen ngồi cái ghế mây rồi. Mày bảo mày phải tiếp khách nên cần lịch sự à? Lịch sự mà khách đến không biết bỏ cái giày ở dưới cái thang à? Đi cả giày lên sàn à? Lịch sự mà quay cả cái lưng vào chỗ thờ ma nhà à? Lịch sự mà cái mắt không biết nhìn đi chỗ khác khi con vợ mày cúi đầu đi qua. Lịch sự mà thế à? Tao bị con ma bắt vía. Tao bảo mày gọi thầy mo cúng để bắt cái vía mải chơi chưa về. Mày sợ mày phải bán con dê. Mày đưa một nắm hạt xanh hạt đỏ. Mày bảo ốm thì uống thuốc. Vía đi chơi mà uống hạt xanh hạt đỏ thì có gọi vía êm mày về được không? Tao vứt ra tàu ngựa. Con ngựa cũng chê không ăn đấy. Mày mới bước qua cái ngưỡng cửa mà còn đòi khôn hơn cả quả bầu mẹ à? Lồng ngực gầy của êm giá căng lên. Những nhịp đập hối hả ngắt quãng. Tay bà run run vịn vào vách đá mà khóc. Nước mắt người già cũng cạn như dòng suối mùa đông. Ải im lặng, cúi đầu không dám nói câu nào. Bữa tối bà nội đi nằm sớm. Co má ngã mẹ phần. Bà bỏ nguội không ăn. Từ ấy Ải không bao giờ dám làm trái ý bà nữa. Tôi nhớ quay quắt mái nhà nhỏ như cây nấm. Nơi đó tuy nghèo, nhưng có những người thương yêu của tôi. Tôi nhớ con đường đi qua đầu suối. Đầu nguồn con suối Triềng Cang nước mát rười rượi. Đàn bà trong bản đi nương về hay tắm ở đó rồi mới về nhà. Đám con gái bản thả vai trần, tóc búi cao, da khỏe và trắng như núi đá vỡ. Ngực căng tràn nhưng nhức, lấp ló dưới làn nước trong vắt. Chẳng thằng trai nào đi qua mà không ngập ngừng đứng lại khi nghe tiếng cười vỡ ra khúc khích. Anh vào bản em tìm ai? Anh tìm cô gái xinh đẹp phải không? Chân anh bước nhầm rồi, vì bản em cô gái nào cũng đẹp. Chỗ ấy là con đường vòng đi từ nương về bản, mảnh như sợi lanh vắt qua đỉnh hòn đá mồ côi. Con đường bé xíu như con dê trượt chân ngã, bị vỡ một miếng dài, dựa vào núi đang nhuốm màu cỏ úa. Thế mà thằng trai nào cũng chọn đường ấy để đi về bản. Lạ thế chứ. Con Mốc chắc đã lại đẻ lứa con thứ 3 rồi. Tiếng lạo xạo bước chân của nó đang cuống quýt mừng người quen mỗi đêm. Tiếng gõ móng lộp cộp nhát gừng của hai con ngựa chừng đã quen nhau lâu lắm. Người ta chọc sàn bằng bạc trắng êm vui. Người ta chọc sàn bằng nhiều con dê êm giá vui. Anh chọc sàn 7 đêm nọng không vui. 7 đêm không được thì 9 đêm. 9 đêm không được, không lối gặp nọ ngà. Ngực tôi thắt lại, cuộn lanh của êm tôi bị mang ra buộc ngang dọc cái chốt cửa gỗ. Sợi lanh xổ ra, rối tung, chân tôi quýnh quáng, ngực muốn vỡ ra như thác nước một lũ. Tiếng con thạch sủng tăng tắc gọi bạn tình. Tôi nghe đầu phía giường bu, có tiếng trở mình nặng nề. Thương nhau thì mở cửa, chẳng cần đèn, mình tìm tay nhau. Bước chân mềm hơn gió, rượu chẳng làm người say. Tôi nghe rõ tiếng khèn ở nơi nào đó xa thăm thẳm, xuyên qua trăng, lăn tròn xuống 9 bậc cầu thang vỡ vụn. Ngày sang để cây non bật mầm, mặt trời lặn nơi đâu, làm ngực anh dâm gian cơn sốt. Tiếng khèn như vết cắt ngang cánh tay của con dao sắc được thợ mài tới nửa buổi. Tôi có ân hận không khi chấp nhận bước theo người chồng mà mình không yêu? Không, tôi bước ra khỏi bản. Có phải cố giãy giụa ra khỏi cái vòng luẩn quẩn không bao giờ muốn thay đổi như bà tôi, em tôi và cả bu tôi nữa? Tôi chưa đủ khôn lớn để có thể nghĩ rằng nếu con đường trước mặt dẫn tới cái hố sâu thì cái chân phải biết rẽ sang hướng khác. Vết cào trên vai tôi đã lành hẳn. Vết thương đang lên da non làm cảm giác ngứa nhẹ. Người tôi nóng gian như lên cơn sốt. Tôi chỉ biết tình yêu mà người chồng lớn tuổi dành cho mình là nước mắt, máu và đớn đau. Giờ này sao tôi có thể bất chấp mọi tủi thân
mà nhớ về nó. Tôi bỏ cái chăn thơm mùi người Kinh ra khỏi người. Gió đông ngoài kia đang hun hút thổi, mà tôi dịn mồ hôi. Tôi 19 tuổi, cái khao khát mà tôi đang phải chịu đựng có phải quá tầm thường. Đầu tôi nóng như có hòn than của cây mạnh đang cháy đỏ trong ấy. Tôi ra bể, múc đầy một gáo nước mưa táp vào mặt, lạnh buốt. Lại có tiếng mèo gào gọi bạn tình, như xé toạc màn đêm mà lao tới, thống thiết, đau đớn. Tôi thấy mình là một con vợ xấu xa, như con dê bị nhốt trong góc chuồng tối, như con dơi trong tận hang sâu. Gian ngoài, Bu tôi đã chờ mình, tiếng ho của Bu rơi vào màn đêm loãng xa. Con gà nhà bà Tới đã gáy, tôi không thấy Bu chờ mình nữa. Tôi lại thấy bụng mình muốn cái giường chật chội hơn. Sáng dậy, Bu tôi đã đi chợ. Tôi tưới xong vườn rau thì chân tay rã rời. Ngồi ăn củ khoai, tôi bẻ cho con Mốc một nửa. Bu tôi hay muối dưa cải để ăn với khoai buổi sáng. Tôi chạy vào chum sành của Bu, múc một bát nước dưa muối chua để uống, vừa nốt nửa củ khoai cho con Mốc. Non buổi thì Bu đi chợ về. Mày ơi! Ơi mày! Ra Bu cho quà nào! Tôi chạy ra cổng. Đi chậm thôi chẳng ngã. Ai tranh ăn của chị đâu. Bu nói đúng mà. Nhà có 2 bố con thôi. Có ai tranh ăn của tôi đâu. Tôi không sợ ai tranh ăn của tôi. Mà tôi mong Bu về cho nhà có hơi người. Con Mốc quanh quấn bên cạnh một lúc. Thấy tôi không chơi với nó, mà còn quát khi nó dẫm chân vào rau, vào những nhánh hoa tóc tiên bé xíu tôi trồng dọc cống, còn chưa kịp bén rễ. Nó chán bỏ sang nhà bà Tới chơi với con Ki bên ấy. Bu đưa cho tôi một cái bánh đa rắc vừng thơm phức. Bu dặn, bây giờ chưa được ăn nhá. Phải ăn cơm xong mới được ăn đấy. Bu nhìn tôi cười. Bu bảo tôi rửa mấy quả ổi trong thúng, bày lên đĩa cho Bu. Trong thúng còn mấy quả khế, mấy đoạn mía nữa. Bu nói, Bu hỏi chị nhá. Nếu cho chị chọn ăn mía và khế chua, chị ăn gì nào? Bu cho con ăn gì trước thì con ăn. Bu lại cười, ăn khế hay ăn mía cũng tốt. Bu rửa tay, nói tôi xuống sắp cơm. Bu lên nhà thành kính thắp hương lên bàn thờ tổ tiên, lầm rầm khấn vái. Xong Bu xuống ngồi ăn cơm. Sao không cho thêm quả trứng vào nồi cơm mà ăn? Gà nhà mình đẻ khối ra ấy. À, Bu bảo nhá, từ mai nấu cơm thì đổ dư một bát nước. Lúc cơm sôi sắp cạn thì chắt nước cơm ra cái bát con. Khi Bu trở về, bụng đói thì xúc một cùi dìa đường trong cái lọ Bu để sát góc chạn. Đổ vào nước cơm, ngoáy tan ra rồi uống. Ngon đau đẻ đấy nhá. Đường thầy tôi mang về hồi Bu ốm mà Bu không ăn, cứ để dành mãi. Chị tháng này không thấy hành kinh phải không? Con không biết. Chết chửa, đàn bà mà chả biết gì rất. Chị nghe Bu nói nhá. Cái cổ ngẳng, lông mày dựng đứng, mạch đập tanh tách ở cổ tay. Đêm Bu có ngủ được đâu, thấy chị đi đổ dế suốt đây như. Bu tôi gọi đi tiểu là đổ dế. Một con so, lo bằng 10 con dạ. Bu vừa báo cáo tổ tiên rồi. Xin các cụ phù hộ cho thằng cô hay cái tí trong bụng chị được khỏe mạnh. Tôi cứ ngồi im nghe Bu nói, mặt Bu rạng rỡ. Trai mà chi, gái mà chi, sinh ra có nghĩa, có nghĩ lạ hơn. Gái chữa cửa mà, qua đợt nghén này, khỏe chân mạnh tay, Bu cho về trên nhà, thăm ông bà trên ấy. Nhân thể báo tin cho ông bà vui nhá. Thằng Hưng trở về, chị thích đi thì Bu nghỉ chợ dẫn đi.
chứ lúc nằm ổ thì còn chán mới đi được. Ân sâu nghĩa nặng chớ quên, làm con phải giữ lấy nền phong gia. Tôi nghe Bu nói sẽ cho về thăm ải êm thì vui lắm, không cần ăn. Nhưng Bu nói, cơ mà phải ăn cho khỏe, Bu mới cho đi. Chừng chị ngoài đôi mươi, còn Trọng Trọng, Bu ở nhà giữ cháu, chị đi chợ thay Bu. Bu nhổ nước trầu vào cái ống rồi nhìn tôi. Con ơi, Bu bảo đây này, học buôn học bán cho tài người ta. Con đừng học thói chua ngoa. Họ hàng ghét bỏ, người ta chê cười. Dù no dù đói cho tươi, khoan ăn bớt ngủ, liệu bại lo toan. Phòng khi đóng góp việc làng, đồng tiền bát gạo, lo toan cho chồng. Trước là đắc nghĩa cùng chồng, sau là họ Mạc cũng không chê cười. Cái việc tôi có thai như một việc quan trọng. Bu đưa tôi sang nhà bác trưởng họ, nhà bác bên thôn Tiên Lữ, gần sông La Tiến. Dáng Bu tôi gầy, đầu cứ chúi về phía trước mà đi, trong cái nắng hanh hao chiều cuối năm hun hút. Trên cánh đồng rộng thênh thang thông thốc gió, đôi chân trần to và thô, đi như dạt cả cánh đồng đầy gốc xạ. Vừa đi Bu vừa dắt tay tôi, chân Bu thì bước nhanh, mà Bu bảo tôi, đi gượm thôi, chẳng nga thì khôn. Đến bờ sông, đi một đoạn nữa là đến nhà bác. Tôi với Bu ngồi nghỉ. Bu bẻ một nắm cành cây trải xuống đất mé cát, đập đập tay xuống. Ngồi xuống đây, không được ngồi xổm, biết chưa? Dọc bờ sông, một triền hoa cải vàng như trong miền cổ tích. Cạnh đó một mảnh hoa mùi trắng như mây. Tôi ngắt một chùm hoa thả trôi theo dòng nước. Chẳng biết hoa sẽ về đâu nếu dòng sông kia không có bến bờ. Nhưng dừng lại làm gì? Thả cứ trôi, đến khi tả tơi không còn ai nhận ra mình, khi không tìm thấy một bến đỗ bình yên. Trên cải chậu hoa vàng và đám mùi rộng bằng mấy cái sân. Cuối năm ngày ngắn, nhiều việc quá mà Bu quên mất. Cây mùi đã kịp xả đi, bông hoa trắng xóa như mây từ trên trời cao tít kia xả xuống. Những chùm quả li ti như mắt trẻ thơ trốn trong kẽ lá. Với hàng mi dài cong phút, Bu ngắt một cành hoa, hương mùi bỗng thơm nhức nhối. Mấy hôm nữa, Bu sẽ cắt về treo cho khô để bán cuối năm trên chợ phiên Hoàng Cát. Tôi chắc chắn lại được Bu mua cho một bát bánh đúc lẫn những hạt lạc bùi bùi béo ngậy, mà lần nào tôi cũng cố ăn thật chậm vì sợ hết. Gió thơm, đất thơm, dòng sông thơm, nắng thơm, và Bu tôi cũng dịu dàng một mùi thơm thảo. Bu tôi cầm cành rào, đẩy tôi lại phía sau khi con chó xô ra. Bá Lành chạy ra, vừa quát con chó, vừa nhìn hai Bu con như thắc mắc. Sao không dưng, Bu lại sang giờ này? Em sang xin bá bữa cơm chiều đây. Bá Lành giục. Có gì thím nói toạc móng heo treo móng giò ra xem nào. Bu nhìn tôi, rồi ghé sát vào tai bá mà thé thọt. Còn mày ngén rồi ba ạ. Em mừng mừng là. Thì vẫn nhân bậu như thần bậu nhá. Tôi nói là 5 con lợn, nhất định họ Hoàng thêm cháu. Em mừng quá ba à. Các cụ dẫn đường chỉ lối, cho con cháu họ Hoàng thêm đông đúc tốt tươi. Em gửi bá vài đồng, mai bá đi chợ, mua chút lễ mọn cáo các cụ, để phù hộ cho mẹ con nó được khỏe mạnh đến lúc khai hoa nở nhụy. Tôi đã phải chịu đau đớn, bị đầy vết xước trên tay, trên cổ và một vết chảy máu trên bả vai, mà Bu lại chẳng kể công tôi. Lạ thế chứ. Lúc về Bu lại dắt theo tôi qua cánh đồng thông thốc gió. Tôi nhặt một viên đá ném xuống dòng sông. Nhờ sông mang theo những tủi hờn, dòng sông bao dung, chấp nhận mọi thứ mang đi.
cái tin Bu sắp có cháu. Đi dọc xóm nhanh hơn cái nắng buổi sớm. Ra đến chợ nhanh hơn con hoãng chạy trong rừng. Bu hay cười, hàm răng nhưng nhức đen. Tôi thấy Bu đẹp lạ. Tối Bu lại ngồi lựa đỗ để làm tương. Tôi nấu cám cạnh bếp rơm ấm. Bu bẻ miếng bánh đa vừng đặt lên cái ghế con cạnh tôi. Vừa làm, vừa nhẩn nha ăn, cho đỡ buồn nhá. Hay chị có mệt, thì đi nằm cho đỡ đau lưng. Bu nấu ủ một tí là xong. Con không mệt đâu. Mai Bu đi chợ sớm, thì cứ ngủ chán mắt hẵng dậy nhá. Đi lại nhận nha biết chưa? Rau Bu tưới lúc tới rồi. Cám Bu xách sẵn ra chuồng lợn rồi. Ăn khoai xong thì giặt quần áo của chị thôi. Quần áo của Bu chưa có mà giặt. 2 ngày Bu mới thay một bận. Chưa nấu cơm, cho dư nước, chặt ra cái bát, pha đường uống. Nghe chưa mày? Tôi nhìn Bu cười. Bu là như con còn bé lắm ấy. Bu cũng cười. Chị đã lớn quá nhỉ. Ngày ở nhà không bao giờ tôi được phép dậy sau 6 giờ sáng vào mùa đông và 5 giờ sáng vào mùa hè. Em bảo, con gái phải dậy sớm. Con gái ngủ đến lúc ông mặt trời nhìn thấy lưng là đứa gái hư rồi. Khi lấy chồng, còn phải dậy sớm hơn cả con gà đầu tiên trong bản gáy đấy. May à. Mẹ chồng có nói, bố chồng có nói, chồng có nói, cũng phải im lặng thôi. Cái người lớn là tự mở cửa xấu cho ma xấu chui vào bụng mình đấy. Nước mắt chảy rồi lại khô, như con sên bò qua má thôi. Đàn bà chỉ chết vì lười thôi, không ai chết vì khổ cả. Mày có làm việc như con lợn điếc, dũi vào đất cũng không chết đâu. Đàn bà phải biết việc nhà, biết việc nương, biết cả cái lý lẽ nữa. Khi cái bụng thằng chồng có tức như con gấu say mật ong rừng thì phải tránh đi. Lúc nó hiền như con bìm bịp sáng mùa đông thì mới đến gần nó được. Người lớn không nói lời sai. Người lớn chỉ khuyên mày cái tốt, cái hay thôi. Bu giục tôi đi ngủ. Bu bảo mang cái xô nhựa vào buồng, đêm đổ dế trong ấy. Không ra ngoài nữa, lạnh lắm. Đêm ra ngoài vài bận thì ngủ lúc nào. Cái giường rộng thênh, con nhện lại ôm bọc trứng bò trên cửa sổ. Nó không ném cho tôi cái nhìn khinh thường nữa. Nó bò chậm rãi, như muốn khoe cái dáng nặng nhọc, nhưng kiêu hãnh, vì mang trên mình thiên chức làm mẹ. Hơn 1 tháng chồng tôi chưa về, tôi bỗng khao khát một vòng tay âu yếm. Khi biết trong tôi đang mang một mầm sống, chồng sẽ nhẹ nhàng với tôi, không cạo tôi nữa, không ghen tuông vô cớ về quá khứ của tôi nữa. Tôi sẽ được ôm vào lòng. Cả hai sẽ nghĩ về một cái tên thật yêu thương để đặt cho con. Ngày mai, khi sương tan hết, nắng sẽ bừng lấp lóa, ấm áp trên mái ngói nhà tôi. Những ngày tháng 12, trời se sắt lạnh, Bu tôi vẫn đi chợ, bán gạo nếp và nước mắm. Bu bận quá. Tôi muốn đi chợ cùng để giúp Bu những lúc đông khách. Nhưng Bu nói, chị cứ ở nhà, chị cứ khỏe, là Bu làm chẳng thấy mệt gì sất. Bu hay cười hơn, mắt lấp lánh vui. Bu xoa cái bụng vẫn đang lép kẹp của tôi mà rủ rỉ. Em của bà đang ngủ phải không? Phải ngoan, không sau này ra ngoài nó đánh cho là bỏ bố. Bà chả bênh. Mấy bữa thằng thầy bay về, bà bảo nó đập cái hiên bếp kia cho thấp xuống. Chẳng sau này giống bà vấp ngã. À, mai bố sang Văn Giang bảo cái nhà ông nghé đàn cho em cái nôi. Ông mát tay đàn nồi cho trẻ nằm, mà đứa nào cũng lọc vọc nhanh lớn, như con ngan con ngỗng, chả không đau gì sất. Cái bụng tôi vẫn lép kẹp, mà ngày nào đi chợ về bố cũng hỏi, em đã may chưa?
Này, chị chịu khó ăn nhiều trứng gà, mấy uống nước cơm, để sau này da em trắng nhá. Ai gặp Bu cũng hỉ hả, đứng lại mà kể mà khoe, rằng thật phúc cả mạ đầy, rằng con cái may nhà tôi chả biết nôn ọe, nghén ngẩm gì sất, rằng sau này tôi phải đưa con cái may lên tận tỉnh mà đẻ cho dân làng nhìn vào. Bu sửa cái quần láng đen của Bu, nới chun rộng, cái ống cũng rộng thùng thình như cái váy đục. Bu ngồi cẩn mẫn khâu lại cái cạp bị bung, chốc chốc lại hối. Ra sâu chỉ cho Bu, rồi hẵng xuống bếp. Tôi hỏi, Bu ơi, con mặc quần này của Bu á? Nhẹ bụng to, lại để phơi cái bụng ra phải không? Bu khối vải đẹp nhá. Cơ mà các cụ dặn rằng con so phải mặc đồ cũ, sau này con trẻ mới dễ nuôi, biết chưa? Rồi trời cho khỏe mạnh, lúc nằm ổ xong thì tha hồ may, bù chả tiếc gì sất. Nghĩ đến phải mặc những cái quần láng, quần sa tanh pha ni lông xoàn xoạt, cái áo nâu rộng thùng thình của Bu, mà tôi chẳng muốn nói gì nữa. Lòng tôi trống rỗng như chõ xôi vừa bị vét hết. Như biết tôi không hài lòng, Bu thẽ thọt. Bu bảo nhớ, chó béo đẹp mặt chủ nhà, nàng dâu rách rưới, mụ da thẹn thùng. Sau này để em xong, Bu hẵng đền cho, biết chưa? Chả biết thì cũng làm sao bây giờ. Tôi phụng phịu nghĩ trong đầu, chứ không dám nói ra. Trưa nào đi chợ về, trong thúng Bu cũng là một thức quả quê. Khi thì cái bánh đa vừng giòn rụm, khi mấy khúc mía, khi quả ổi, khi cả là một túi kẹo bột hay kẹo dổi thơm phức. Chiều Bu quanh quẩn ở nhà, vớt bèo xay đỗ. Bu vẫn nói, chữa con so, làm cho láng giềng. Nhưng thấy tôi làm nhiều, Bu lại nói, chẳng làm nay thì làm mai, đừng có cố, hễ lăn ra ốm thì khổ, biết chưa? Bữa ăn tối Bu hỏi, nhắm ngồi ô tô được không? Mai Bu cho về thăm nhà, kẻo nằm ổ rồi lại khó đi. Tôi muốn ôm lấy Bu quá. Tôi cười, Bu cũng cười. Ăn thêm tí cơm, rồi mai Bu cho về nhà chơi nhá. Mai Bu nghỉ chợ, đưa ra xe. Bu gửi lái xe cẩn thận. Khi nào về, Bu bảo thằng Hưng lên đón. Ngày mai Bu đi chợ về, nhà có một mình Bu, chắc cũng vắng giống như tôi ở nhà một mình. Bu đi chợ, còn có mọi người ngoài chợ, về nhà lại có tôi. Nếu tôi đi lâu, Bu lại mong tôi về, hệt như lúc tôi mong Bu nhanh về với tôi mỗi buổi tan chợ. Con xin Bu về nhà chơi một tuần thôi. Ôi dào, chơi vài ngày, thấm tháp gì. Chị cứ chơi chừng nửa tháng, rồi Bu đánh điện cho thằng Hưng lên đón. Bu không nhớ con à? Nhớ làm gì, chả nhớ gì sất. Bu nói rồi cúi xuống lại cẩn mẫn khâu. Vài bữa nữa là rằm, chị chơi nửa tháng, về là Tết. Nghe Bu dặn nhớ, đàn ông cười hoa, đàn bà cười nụ. Chị về với Bu 3 năm rồi, chị phải ăn nhời Bu dặn, biết chưa? Chẳng về ông chú, bà thím, mọi người lại bảo Bu không biết dạy con. Chả phải Bu ghét chị đâu, cơ mà đàn bà không biết nuôi heo là đàn bà nhát, đàn ông không biết buộc lạt là đàn ông hư. Rồi ra nữa sau này Bu có vẻ với ông bà, chị còn biết đường làm ăn. 10 năm ở với người đần chả bằng một lúc ghé gần người khôn. Bu chị chả khôn bằng người, cơ mà cũng biết vun vén cơ đồ. Thằng Hưng hơn chị nhiều tuổi, sau này nó lỡ bè gì còn biết đường làm ăn mà nuôi con. Hoặc chẳng cần đàn ông, ta vẫn vươn chả kém ai.
Làm thì làm đấy, cơ mà không được coi thường mình, phải biết giữ gìn bản thân nhá. Nước trong ai chẳng rửa chân, cái má trắng ngần ai chẳng muốn thơm. Kệ đàn ông như thảy bay thì cũng phải chịu, có đánh chết cái nết không chừa. Đàn ông đều thích ăn quả rồi lại về nhà ăn cơm như thể nhai rơm, cho nên cứ phải vừa cơm vừa quả. Bố nói như giận lẫy thầy, tôi thấy nhói nhói thương bố. Tối bố nhặt đỗ đến khuya, tôi đang dâm gian niềm vui, mai được về thăm ải êm thì bố vào. Bố ngủ với chị nhớ, mai đi rồi, bố lại thấy nhớ. Sao lúc chiều bố bảo không nhớ con cơ mà? Bố chị, tôi nói thế, chứ tôi thèm nhớ hở. Nằm mén vào, bố nằm ngoài cho chẳng ngã. 3 năm rồi, tôi nằm một mình. Có khi nào bố lo tôi nằm ngã xuống đất đâu. Bố kể, Ngày trước 13 tuổi bố đã lấy thầy. Thầy học xong lớp đệ tứ và thi được cả bằng trung học đệ nhất cấp. Bố đồng ý lấy thầy vì thầy có học. Sau này bố mặc nhiên một điều. Những người có học thì nói ra lời nào luôn luôn đúng. Bố chỉ học lớp bình dân học vụ, biết đọc, biết viết. Bố coi việc thầy lấy vợ hai và có thêm 5 người con cũng là đúng. bố lạ thế chứ. Một ngày cuối năm cũng rét như thế này, khi tôi mới về làm dâu bố chừng vài tháng, thầy và người vợ hai của thầy về nhà. Tôi chào. Con chào cô. Thầy tôi vằn mắt nhìn tôi. Gọi là mẹ. Từ nay con phải gọi là mẹ. Đây là mẹ chồng con. Nghe chưa? Tôi không gọi. Tôi chỉ có bu tôi là mẹ chồng. Tôi không muốn gọi người làm bu tôi khổ là mẹ. Tôi tránh tiếp xúc với người vợ hai của thầy ít nhất có thể. Chỉ khi ăn cơm, tôi mới lý nhí mời thật khẽ, nhưng cố tránh câu mẹ. Lặng lơ vầng quế soi thềm, hương đưa bát ngát càng thêm bận lòng. Gió thu thổi ngọn phủ dung, dạ nàng lá sắt anh nung cũng mềm. Bố nói như trách thầy, chứ không phải trách người đàn bà đã cướp chồng bố. Buổi chiều thì thầy và người ấy lại đi. Ngủ đi, mai còn đi xe chẳng mệt. Bố để sẵn cổ gừng, mai giã buộc cổ tay cho đỡ say xe. Quà biếu ông bà có nước mắm ngon, chai tương và cả trứng gà bu bọc cẩn thận. Mỗi quả một tờ giấy nhật trình của thầy tôi mang về. Tôi quặn thắt lòng một niềm thương. Tôi thiêu thiêu ngủ, bỗng thấy một bàn tay giam giáp, khẽ mơn man dọc sống lưng. Tôi thấy có gì đó nóng nóng ngấm qua áo len vào da thịt bỏng rát. Chắc trong bu tôi đang dậy lên một nỗi xót xa. Cái xót xa tận cùng mà bu tôi đã từng gánh chịu. Tôi thấy mùi khói bếp, mùi trầu thuốc, cả mùi những chịu đựng và cực nhọc của bu cứ loang ra nhức nhối. Sáng, bu đưa tôi ra xe khách. Bu cẩn thận nói với chú tài xế. Bác cho em nó ngồi ghế trên, cạnh bác nhá. Tôi trả thêm tiền. Em nó say xe lại yêu. Các bác nghỉ trưa thì cho em nó ăn cùng mấy. Chẳng con bé lại nhịn đói. Xuống xe nhờ bác gọi hộ cái xe ôm đưa em nó về. Tôi mới yên lòng. Bu cầm tay tôi xem miếng gừng đã chắc chắn chưa. Lần túi đưa thêm tiền. Con có tiêu gì đâu mà bu đưa thêm. Bu trả tiền xe rồi mà. Sảnh nhà ra thất nghiệp, cầm thêm vài đồng, có thừa đâu. Nhớ đưa tiền phụ ông bà, tiền ăn những ngày ở đây. Bu cho thêm đây, thích ăn gì còn mua. Bu hay gọi tôi là chị. Hôm nay bu lại gọi là con. Bác nhớ để ý con bé đây nhớ. Bu lại dặn. Mỗi mình con gái bà là khách phòng. Chú tài xế gắt khẽ. Bu về nhớ. Đi một tuần rồi về với bu nhớ.
Hôm qua Bu bảo chơi 1 tuần ít quá. Giờ Bu lại bảo đi 1 tuần thôi. Bu lạ thế chứ. Nhưng Bu không dặn, tôi cũng chỉ đi 1 tuần. Chồng tôi không lên đón, tôi tự khắc về được. Ngoái nhìn dáng Bu đang đứng vẫy tay, nhìn theo xe lăn bánh khuất qua khúc ngoặt, Bu mới đội nón quay về. Tim tôi như có bàn tay vô hình bóp nghẹn lại. Về đến bản trời đã quá nhá nhem tối. Tôi gặp người quen cùng đi. Lên một dốc nữa là đến nhà. Con đường ngoằn ngoèo, nhỏ như chiếc khăn quàng cổ. Căn nhà nhỏ của tôi như một cây nấm, nằm nép vào vách núi. Lối nhỏ dẫn vào nhà tôi nhao nhác cỏ mọc. Tôi muốn òa lên mà khóc. Tôi lên từng bậc thang. Êm giá, bà nội đang ngồi trên ghế mây sát bếp lửa, hơ đôi tay gầy khẳng khiu như rễ cây si mọc trên mỏm đá. Con May về, con May về thăm êm giá. Bà nội đứng dậy, ôm lấy tôi. Bà nhanh nhẹn như chưa hề có cái tuổi gần 100 trong thân hình gầy gò. Êm ngước lên nhìn tôi, như đang soi xét xem con gái có khác nhiều sau 1 năm rồi không về thăm nhà. Ngồi xuống đây con, ngồi xuống. Con dâu à, nấu cái gì ngon ngon cho con gái mày ăn nhé. Nhanh cái tay lên, con bé đói rồi đây. Bữa cơm tối có thịt sấy, canh ngải đắng mà tôi ăn rất ngon miệng. Tôi luộc 2 cái trứng cho êm giá và êm. Tôi nói dưới nhà chồng con rất nhiều. Mẹ chồng con gửi biếu êm giá và êm. Nhìn hai người thân yêu ăn từng chút một, tôi thấy nghẹn miếng cơm với rau ngải đắng. Êm giá nhìn tôi. Cái đứa con đã về trong bụng mày rồi. May à. Ây da, vui cái bụng quá. Con dâu à, ngày mai mời Mo về giữ cái vía. Đứa con được khỏe mạnh trong bụng con May. Êm tôi vừa khẽ khuấy chảo cám vừa cười. May à, cái tay mày còn biết ngoáy chảo cám không? Cái chân mày còn biết leo 2 cái dốc mà không mỏi không? Tôi kể cho bà và Êm nghe về Bu tôi, về hàng xóm, về nhà bác trưởng họ. Êm kể vợ thằng Dành, con nhà trưởng bản bị con ma nước bắt đi từ mùa lũ trước. Chưa đến mùa lũ sau, nó đã lấy đứa gái khác trên Hủi một làm vợ. Thằng Dành ải nó là trưởng bản. Ông nội nó dắt 3 con ngựa xuống núi, thì chú nó làm chủ tịch xã. Nhà nó trâu, ngựa, chen chân cửa sau, lúa ngô chen chân cửa trước. Ai nó muốn nó học cao để làm chủ tịch giống chú nó. Nhưng cái chữ không ở trong đầu nó. Nó về cái chữ ở lại với cô giáo người Kinh, chứ không về theo nó. Nó chán học rồi bỏ. Cả bản chỉ có mình tôi là được đi học. Ải êm của những thằng trai bản thường cấm con họ đến chọc sàn nhà tôi. Con mày không nên lấy làm vợ đâu lố. Con mày không biết tra hạt ngô, không biết lượm cụp thóc, không biết ngoáy chảo cám cho con lợn đen ăn. Con mày cũng không biết lên rừng hái cái lá về ủ men, nấu rượu cho nhà chồng uống. Lấy con mày thì không nên người lố. Con mày suốt ngày đi học không chịu làm. Lấy đứa vợ như con mày chỉ như con gà rừng, bới sỏi mà ăn thôi. Một buổi trưa, tôi đi học về thì tiếng khèn của thằng Dành léo đéo theo sau. Tôi đi nhanh, tiếng khèn theo nhanh. Tôi đi chậm, tiếng khèn theo chậm. Đến hòn đá to bên suối, tôi ngồi nghỉ thì thằng Dành đến nơi. Nó ngập ngừng mãi rồi cũng nói. Mày à, mày đừng học nữa. Mày làm vợ tao nhé. Nhà tao nhiều ngô, trâu đầy đàn, dê đầy chuồng. Mày làm vợ tao không cần phải biết bỏ hạt ngô đúng lỗ, không cần phải biết lượm cung thóc đâu. Mày à, tôi còn đi học, tôi không lấy chồng đâu. Kệ mày, mày phải lấy tao. Mày chui vào đầu tao, rồi mày ở mãi trong đó. Mà nhà tao muốn nhìn mặt mày nên mới làm thế. Mày phải lấy tao thôi. Năm ấy tôi 14 tuổi. Nó về bảo bà mối sang, tôi nhất định không lấy. Năm ấy tôi đã biết lấy lá ngón ra để không phải lấy thằng Dành. Nhà nó còn mấy lần nhờ bà mối sang nữa, nhưng êm giá kiên quyết. Không được rồi, giờ bảo con Mai bỏ học lấy chồng.
Còn khó hơn vào rừng sờ vú con hổ đẻ. Không được đâu, bà mối à. Về bảo nhà trưởng bản xin đứa gái nhà khác làm dâu thôi. Sau 3 năm, thằng Dành đã kịp 2 đứa vợ. Êm giá giục tôi đi ngủ. Tôi bó gối, nhìn qua ô cửa nhỏ bằng bàn tay. Trăng lễnh lãng chảy cả xuống nửa sân. Trăng tràn qua tán cây lê, giáp hòn đá phía sát con đường gập ghềnh qua hông nhà, rơi xuống từng giọt lỗ chỗ dưới nền đá săm. Đã 1 năm, tôi mới lại ngồi trong căn buồng nhỏ của mình. Bên ngoài trời hun hút gió. Đêm đã ủ men lá thơm phức để chuẩn bị nấu rượu ngô Tết. Những ngày này, thằng trai bản chuốt lại cây sáo, sửa lại cái nỏ. Đứa gái má đỏ như trái táo chín, chăm chỉ làm nệm bông, làm gối. Trăng giữa tháng lơ lửng, nhuộm cả một khoảng sân rộng phình ra, chui qua lá của cây lê trước ngõ, rơi xuống lốm đốm sáng như một vũng sao rơi. Sương đặc quánh trào lên như nồi cơm sôi chưa kịp mở vung. Tiếng dế ri rỉ, sương và trăng xoắn lại. Rét thế mà tiếng khèn của thằng trai vẫn xé xương mà vút lên. Muộn thế này chắc tận trên pú bầu hay nà nghịu xuống. Tiếng khèn da diết khiến đứa gái bồi hồi mà khó ngồi yên. 15 tuổi tôi đã biết nghe khèn, chỉ nghe vài lần thôi sẽ biết tiếng khèn ấy dành riêng cho mình. Đi chợ khèn theo xuống chợ, lên nương khèn theo lên nương. Đêm khi ngọn đèn nhỏ leo lét sáng trong buồng đứa gái chưa ưng bụng thằng trai nào, thì tiếng khèn réo rắt một hồi lâu. Khi đã khuya lắm, êm ải ngủ say, thằng trai dừng thổi khèn, đứng dưới gian buồng đứa gái nằm mà chọc sàn khe khẽ. Đứa gái ưng cái bụng sẽ trở dậy, quấn tóc gọn gàng, gác chăn lên sàn, ra bậc cầu thang để nói chuyện với chàng trai. Nhưng buồng đứa gái không thắp đèn, đồng nghĩa với việc đứa gái ấy đã ưng cái bụng thằng trai khác rồi, hoặc chưa muốn thằng trai nào chọc sàn. Khoảng cách từ bước chọc sàn đến khi đứa con gái chấp nhận cho thằng trai ngủ thăm là một đoạn đường dài và gian nan. Thằng trai được phép ngủ thăm khi đám cưới nhỏ diễn ra. Người Kinh gọi là đám hỏi. Ngủ thăm là để tìm hiểu nếp sống nhà vợ tương lai. Ngủ thăm là ngủ gian ngoài cạnh ải. Khi đứa gái cho phép thằng trai chung buồng, cũng là ngủ đúng nghĩa. Em đặt chăn nẹp đỏ ở giữa, anh khoanh tay trước ngực mà ngủ. Tất cả những động chạm quá giới hạn đều được đứa gái cho là sự xúc phạm nhân phẩm. Những đứa gái trong bản tôi thường được êm cho vào đầu những điều này từ khi chưa biết gieo hạt ngô. Trong bản tôi, con gái 13 tuổi đã có đứa thắp đèn trong buồng để chọn chồng. Tôi đi học phải học nhiều con chữ thì cái mặt mới không phải cắm mặt xuống đất cả ngày. Phải học thì cái tay mới không cầm đũa ngoáy cám lợn buổi tối. Bộ đội phong trên đồn Triềng Om nói thế. Cô giáo người Kinh của tôi cũng nói thế. Bộ đội nói thì phải đúng chứ. Những chiều cuối tuần, khi tôi ở trường nội trú về, bộ đội phong xuống bản, thường lên nhà tôi. Bọn trẻ trong bản xúm quanh anh, nghe anh kể những câu chuyện không đầu không cuối. Anh thường chỉ tay xuống khoảng không mênh mông, nơi mà buổi tối có những quầng sáng suốt đêm. Quầng sáng như cả cái bản tôi mang hết cốm non mà vãi cả xuống ấy. Nơi ấy với tôi là cả một khát vọng được đến. Tôi vẫn nghĩ sáng suốt đêm thế ấy, chắc người ta quên cả mặt trời mọc. Anh Phong vẫn bảo, mày học đại học, cuộc đời sẽ sáng hơn vầng hào quang dưới kia. Khi tôi học lớp 12, hàng đêm tiếng khèn lá vụng về từ hòn đá to đầu ngõ, xé toạc màn sương đặc quánh, len lỏi vào buồng. Tim tôi nhoi nhói, tôi muốn học. Tôi đẩy tiếng khèn ấy lăn xuống 9 bậc cầu thang, vỡ vụn. Tôi chưa bao giờ thắp ngọn đèn dầu trong buồng mình khi trời khuya. Đồng nghĩa với việc tôi chưa cho phép ai chọc sàn cả. Thằng trai bạn sẽ biết điều đó. Người ấy sống cùng bạn đã lâu mà không biết điều đó. Lạ thế chứ.
Hàng đêm người ấy vẫn réo rắt tiếng khèn vụng dại như da diết. Tôi vẫn nghe tiếng bước chân thật khẽ, tiếng con mốc chạy lạo xạo trên nền đá dăm, vội vã, miệng rên ư ử. Tôi tưởng tượng cái đuôi nhỏ của nó quẫy rối tít. Tôi vẫn không chịu thắp đèn. Hàng đêm khi tiếng khèn ấy khắc khoải cất lên, tôi lại chống thêm một thanh gỗ vào cửa. Chiều thứ 6, khi tôi ở trường nội trú về, có khi anh ra tận đầu nguồn con suối để cùng tôi về bản. May, hôm nay học có khó không? Có bài nào chưa hiểu anh giảng cho? May, đưa tay đây, anh xem bói cho. Anh biết xem bói đấy nhé. May, nhìn thấy chưa? Cái đường dài giữa bàn tay này là đường học của May đấy. Sau này May còn phải học lên đại học, học làm cô giáo. Sẽ không phải cúi mặt cả ngày trên nương, không phải cúi mặt cả đêm bên chảo cám, bên khung cửi. May, cái đường chỉ này này, nhìn thấy chưa? Nó nói rằng May phải lấy người chồng kinh mới tốt. Còn cái đường chỉ này, nó bảo May phải lấy người bộ đội, cái bụng ma nhà mới vui. May, tối May đi ngủ à? May có nghe tiếng khèn lá không? Anh cười nhìn tôi, nụ cười ấy khiến con suối Mường Cang như chảy nhanh hơn. Tim tôi cũng đập nhanh như bước chân con nai chạy tránh mũi tên khi qua rừng. Ánh trăng vẫn lênh láng, chảy tràn mọi nơi. Con đường phía hông nhà bị sương quấn chặt. Bu tôi đã ngủ chưa? Hay vẫn ngồi lựa đố để làm tương? Một mình Bu chắc bữa tối lại ăn qua quýt. Tôi như thấy dáng Bu gầy hanh hao. Hôm qua lúc đưa tôi ra xe, Bu nói, chiều nay Bu cắt vạt mùi về phơi để kịp bán cuối năm. Tôi thấy Bu đi chân trần, trên đầu là bó hoa mùi, như đội mây về làng trong chiều nắng cuối đông thông thốc gió. Em khe khẽ nằm xuống cạnh tôi, chắc em nghĩ tôi đã ngủ say. Tôi nghe mùi khói bếp quyện với mùi mắc khén, mùi mồ hôi và cả mùi của vạt cỏ đang cháy dở. Tôi rúc đầu vào ngực êm mà cố gắng hít hà thật sâu cái ngọt ngào của tình mẫu tử. Êm tôi im lặng đặt tay lên cái bụng lép kẹp của tôi mà xoa nhẹ. Khác với sự hào hứng của Bu tôi, êm tôi biết trong tột cùng niềm hạnh phúc là những gian nan đang chờ đón con gái của êm phía trước. Trăng treo trên đỉnh núi vẫn lạnh ngắt trong sương. Êm hỏi, lúc khơi sao không đi cùng? Lúc khơi theo tiếng Thái là con rể. Bu cho con đi là con đi luôn, không kịp đợi chồng con về. Mấy hôm chồng con lên đón, mà chồng bận, con cũng tự về được êm à. Thân mày như cái lá vàng trôi theo dòng nước đục thôi. Êm nói khẽ như hơi thở, ôm chặt tôi hơn. Tôi định hỏi êm về anh bộ đội biên phòng, nhưng không biết bắt đầu từ đâu. Ngày cưới tôi, nhà chồng cũng làm đúng thủ tục xin dâu như người trong bản, khiến tôi cũng bớt tủi thân. Tôi vẫn được mặc áo cóm, được nghe bà mối hát xin dâu. Hôm nay là ngày lành tháng tốt, xin ma nhà họ Phùng, xin ông chú bà thím, xin ông anh bà chị, cho chúng tôi xin ngọn mía ngọt, mang về trồng vườn rau, xin ngọn mía ngọt, mang về trồng giữa vườn gừng, xin con gái ông anh bà chị, về cho ma nhà họ Hoàng thấy mặt. Nhà tôi gió to, cột không siêu, nhà tôi mưa to, không dột mái. Về nhà tôi có nhiều sức khỏe để bắt cá ngoài suối. Về nhà tôi cả đời khỏe cái chân, dẻo cái tay. Về nhà tôi thóc đầy bồ, gạo đầy lu. Ông bà thương con thì gả cho nhà tôi. Bà mối nhà tôi đáp lời, gửi phu nhìn lên nhà ông bà. Phu nhìn theo tiếng Thái là con gái bé. Dạy con từ lúc 13, dạy đến lúc con 15, con đã sắp tròn 17. Con có dạy, xin ông bà dạy thêm. Mẹ chồng dạy từ nương về ruộng, xin dạy con tôi từ ruộng về nhà. Giường bố mẹ chồng không được ngồi, gối ông bác không được gối, váy áo phơi sàn thấp, sàn cao của mẹ chồng. Con khóc không được đánh con. Có bao nhiêu lời hay mang ra mà đối đáp. Xin được dâu rồi muốn xin nữa, xin cái nết na, xin cái lúc mệt mà con dâu vẫn cười. Xin hạt vừng về gieo vườn trên,
xin ngọn mía về trồng vườn dưới. Nước mắt êm nhòe đi. Người vui nhất có lẽ là ông chú tôi. Ông chỉ tay vào cái xe Simpson màu đỏ mới tinh mà cười. Cái xe của chồng con May đấy. Mấy nương ngô mới mua được đấy. Chỗ này dành cho con May. Con May được ngồi trên cả mấy vụ ngô của bạn mình đó. Ông chú tôi đập đập tay lên chỗ ngồi đằng sau xe mà cười ha hả. Lời nói như tuôn ra giữa quả dẻ gai bị bổ đôi. Chiều hôm trước ngày cưới, tôi gặp anh Phong ngoài suối khi tôi ra gội đầu. May, sao lại lấy chồng? Sao lấy người chung giường bằng tuổi ái? Ông nội mất rồi, người có quyền quyết định mọi việc lớn nhỏ trong dòng tộc là ông chú. Ông chú quyết định rồi, phải gật cái đầu thôi. May không muốn học làm cô giáo nữa sao? Người nhà chồng hứa, lấy chồng rồi vẫn được đi học đại học đấy. Lời hứa như nước lớn mùa lũ thôi, May à. Hứa rồi thì phải làm chứ. Lời nói ra như dao chém cột nhà rồi mà. Ở bản này có ai coi May là người bình thường đâu. Coi May như một đứa con gái lười biếng, không biết làm, chỉ biết cho nhiều con chữ vào đầu. Trong đầu nhiều con chữ, không những lười mà còn biết cái chồng, không ai thương cả. Mày có biết là tôi thương May lắm không? Tôi không có cái xe máy như ông Hưng. Tôi không có cục tiền dắt trong lưng quần như thằng Dành. Tôi chỉ biết thương May. Vẫn ngồi trên lưng ngựa, tiếng bộ đội vội vã, ngắt quãng, mắt đỏ lên. Lời sau cứ dẫm chân lên lời trước mà chui ra, như uất ức, như đổ cái nóng vào bụng tôi. Lạ thế chứ. Mày có còn muốn đi học nữa không? Có chứ. Mày hãy lên đây. Anh đưa ra đón xe về Hà Nội. Mày cứ ở nhà anh. Khi nào nhập học thì đi học. Nhanh lên, không kịp nữa đâu. Chân tôi như chôn chặt xuống tảng đá. Tôi chưa bao giờ nghĩ mình dám làm cái việc lớn như thế. Mày không đi được đâu. Tôi dứt khoát. Mày chọn nằm chung giường với người bằng tuổi ải sao May? Vì lấy người ấy, May sẽ được đi học. Trong đầu May không nghĩ ra được cái gì hay hơn thế à? Tiếng bộ đội Phong gào lên, vọng vào vách núi, bị gió đánh bật lại. Mày về mà lấy người đó đi. Những tiếng ấy làm tim tôi vỡ vụn, rơi lạ tả, rồi tắt lịm. Sao anh không bảo bố mẹ anh lên nhà May? Tôi cố gào lên trong những tiếng bất lực mọng nước. Chân bộ đội thúc mạnh vào hông ngựa vọt đi, để lại đằng sau một lớp bụi ngai ngái. Đêm ấy, tiếng khèn lại xé màn sương mà leo lên 9 bậc cầu thang. Tôi gõ mạnh cái đũa cà vào miệng chảo cám. Chiều tôi đổ hết cám ra, bắt 5 mẹ con lợn đen phải ăn hết để tôi còn nấu tiếp. Lũ lợn chưa kịp đói, tôi lại đổ thêm. Tôi sợ cả bước chân vào gian buồng bé tí, có cái cửa sổ bằng 2 bàn tay, được dán miếng áo mưa trắng. Quả cau người ta đem cúng ma nhà rồi, vào ngủ thôi, mai về xuôi làm dâu người Kinh rồi, May à, không khác được rồi. Tôi như rơi mất vía. Không được rồi, tôi muốn chạy ra mà bảo người ấy về đi. Lạnh thế này ốm mất thôi. Tôi ngoáy chảo cám, gõ vào miệng chảo. Tôi chèn một thanh gỗ vào cửa. Tôi mang cả cuộn lanh của êm ra chẳng ngang dọc. Sợi lanh xổ ra rối tung. Tôi không dám làm gì nữa. Cái việc trốn nhà đi khó hơn tìm sợi tóc rụng dưới đáy vực sâu. Gộc củi đỏ lử, khắc khoải bò quanh dưới chảo cám đang sùng sục sôi. Tôi như người què đứng dưới chân ngọn núi cao. Tiếng khóc tôi vỡ ra như mỏm nước vừa được khai thông. Đến gần sáng, tiếng khèn ấy mới chịu rời đi. Sáng sương mù đeo vòng bạc quanh cổ núi. Em đã dậy từ lúc nào? Tôi lại ngồi bó gối nhìn ra ngoài ô cửa nhỏ. Những người Hơ Mông, người Dao từ trên Phú Bầu xuống chợ Phiên đi qua hông nhà tôi. Cái tin em tôi sắp có cháu ngoại chạy nhanh hơn cái nắng buổi sáng. Ông chú bà thím sang nhà tôi, chuẩn bị mời mo về giữ vía cho thằng bé trong bụng tôi được khỏe mạnh. Một sợi chỉ được buộc vào cổ tay sau khi thực hiện lễ cúng vía. Sáng mùa đông cuối năm trên bàn, thịt sấy đã thơm sực trên xà gióng. Rượu chảy tí tách đầy các chum sành, hương men lá ngọt dịu, thơm phức, choáng choáng.
Mùa xuân đang leo những con dốc cuối cùng để về trên bạn tôi. Những đứa gái hơ mông má hồng như hai trái đào căng mọng trên bú bầu, hùi theo cái nắng đầy lù cỡ từ chợ phiên về bàn. Tôi như nghe thấy những nụ ban đang khẽ cựa mình, làm rơi những giọt sương mộng ú, đậu trên những chồi non chưa kịp nhú. Để ngày mai, hoa sẽ nở bung trên khắp những dãy núi, tràn ngập sắc xuân ở bạn tôi. Đêm thứ ba tôi được ngủ với êm. Bạn của tôi thanh bình quá đỗi. Ánh trăng khuya lạnh ngắt chảy lênh láng vào sát mé sân. Trăng càng sáng, trời càng lạnh. Những con côn trùng lười biếng nằm cuộn trong lòng ấm áp của chồng nó mà bớt gì rả. Êm cho thêm gốc củi chắc vào bếp. Ngọn lửa khắc khoải bò quanh chảo cám đang sùng sục sôi. Bữa tối có rêu suối nấu canh với nước thịt gà. Con gà bị thịt khi trưa mo gọi vía, món mà tôi thích mê. Rêu được êm tôi lên đầu suối Chiềng Khong vớt lúc chiều. Đám rêu xanh mướt mọc trên những tảng đá đầu nguồn. Người lấy rêu phải đứng dưới lòng suối, phải đứng dưới dòng để tránh nước bị đục làm bẩn rêu. Nhẹ nhàng xếp vào chiếc lá to đặt trên rổ. Những nắm rêu xanh mướt như nhung được đem vào chỗ nước trong, giặt thật sạch cát và đất, nắm lại thành những nắm tròn, mang về rửa lại lần nữa rồi sắt ra, nấu canh với nước luộc gà. Cho miếng rêu vào miệng, nhai thật chậm, trong cái vị bùi quyện lẫn mùi suối, mùi rừng. Rêu ngon nhất là lấy dịp cuối đông và đầu xuân. Từ khi rêu mọc chỉ có 4-5 ngày để lấy. Để lâu rêu già sẽ không ăn được. Êm ướp mắc khén, thảo quả, một chút muối rồi bọc rêu và lá dong, khéo léo nướng trong lớp cho nóng. Mùi thơm của gia vị, mùi lá dong, mùi thanh nhẹ của rêu khiến người khó tính nhất cũng phải ăn thật chậm mà ưng cái bụng. Những món dân dã của Êm khiến tôi như bị bỏ bùa mê trong cảm xúc ngọt lịm, tuy nghèo khó nhưng ấm áp vô cùng. Trên xà gióng, những cum nếp lên màu nâu óng. Bà nội và Êm sẽ không phải lo cái ăn đến mùa cắt nếp nương. Những bắp ngô tròn lẳn, chắc nịch như bắp chân đứa gái 18 cũng được vắt lên đầy xà gióng, đủ cho lũ lợn đen ăn đến lúc thu ngô mới. Tôi kể cho Êm nghe về bu tôi, kể rằng bu con rất thương con. Bà nội và Êm đừng lo lắng. Con không biết cha hạt ngô giỏi như đứa gái bản, nhưng con biết lý lẽ đấy. Êm cười tôi, tiếng cười trong vắt vỡ ra giữa hai hàm răng đều như bắp nếp đầu mùa. Tiếng cười của Êm khiến bao nhiêu phiền muộn trong tôi cũng vơi đi quá nửa. Sáng, nắng sớm te tởn chạm lên cành hoa lê trắng muốt, đầu hòn đá to, lả lơi rớt xuống đám cỏ mé vườn. Quàng tay ôm cốc trám già dưới chân cầu thang, đem ngô tãi vàng khắp các triền núi. Tôi ngẩn ngơ tận hưởng cảm giác thân quen, bình dị mà an yên, như cái vía đang đầy ắp quanh mình, làm cơ thể khoan khoái, khỏe khoắn. Xách ống lên suối lấy nước, tôi muốn đi một mình, thả chân trần men theo con đường xiên qua một hàng trò chỉ. Tiếng lá vỡ rơi rồm rộp, ríu rít trong nắng, là rất nhiều cặp vợ chồng nhả chim kéo nhau về làm tổ gần người. Tiếng chim nọc thua lanh lảnh làm con người thư thái. Nhưng trên ngọn cây cao kia có một cặp nọc thua không phải đang hót mà đang chí chóe. Chẳng biết tại sao chúng lại to tiếng với nhau. Có lẽ cãi nhau vì chỗ xây tổ, hay chim mái đang cằn nhằn chồng nó vì tối qua đi chơi khuya mãi mới về. Đấy, chồng dù không thương nhưng có phải nói bỏ là bỏ được đâu. Lạ thế chứ. Tôi lấy nước về đến nửa đường thì Êm ra đón. Ai cho mày đi một mình ra suối? Cái đứa này, cái chân biết đi mà cái miệng không biết xin phép người lớn. Lúc nào thế mày? Êm vừa đón ống nước từ vai tôi vừa nói. Tôi cười im lặng đi sau Êm. Dáng Êm tất tưởi đi, váy dập dềnh như một đóa hoa đang trôi.
Tôi lại nhớ cái dáng vừa đi vừa lao đầu về phía trước của bố tôi. Chắc bố đang bận thu vạt mùi ở bên bồi bờ sông La Tiến, bận cắt nắm hạt cải để sống, bận vớt bèo nấu cám lợn, bận sửa lại cái quần láng đen rộng thùng thình để tôi còn mặc khi bụng to. Kệ tôi phụng phịu, bu vẫn cẩn mẫn khâu mỗi tối, bận cả trăm mấy luống hoa tóc tiên tôi mới trồng dọc lối vào nhà. Bận thế không biết bu có nhớ tôi không? Bận thế không biết bu có nhớ ăn đúng bữa hay không? Bận thế bu có còn thời gian sang nhà bà tới mà hì hả? Còn cái may nhà tôi chả nghen ngẩm gì sất. Còn cái may nhà tôi có lớn mà chưa có khôn. Cháu nó có nói gì lỡ lời thì bà mấy các anh chị bảo tôi để tôi dạy cháu. Đừng mắng mà tội nó nha. Tôi thấy tim nhói nhói như bị gai táo đâm. Lấy nước về, em và tôi sang nhà chú Ninh. Chú Ninh là em trai út của ải tôi, mới đi cải tạo về. Trước mặt tôi là người đàn ông phong độ, gọn gàng, khác hoàn toàn với chú tôi 3 năm trước. Chị dâu à, em bỏ được thuốc phiện rồi. Tối em sang xin phép ma nhà, nói với ải. Cái bụng em giờ ghét nó rồi. Chị phải tin em nha, chị dâu. Em tôi khẽ cười gật đầu. Chú bị cây thuốc phiện nói lời ngon ngọt như mật con ong rừng. Chú nghiện nó đã 10 năm. Cái tàu thuốc bé bằng con rắn xanh mà nuốt cả mấy con trâu, nuốt mấy nương ngô. Khi sắp nuốt cả người thì ải tôi báo công an bắt chú. Chú đã cai ở nhà đếm trên 10 ngón tay không hết mà vẫn chẳng cai được. Năm tôi học lớp 12, nhà chú không còn gì để bán nữa thì thím ôm con bé út mới 13 tháng tuổi bỏ vào nương ngô và ở luôn trong ấy. Hai đứa cái lớn đã lấy chồng ở mãi trên Mường Cai. Thím nói khi nào chú cai được thuốc phiện thím mới về sống cùng. Chiều ấy khi em tôi vừa bước chân xuống sàn thì thấy chú nằm ngay chân cầu thang. Em tôi như đi không vững. Ải tôi lạnh lùng bỏ đi chỗ khác. Em lấy khăn lau sạch mặt chú, lấy mấy viên thuốc dắt trên mái nhà. Nói tôi lấy nước. Em cho tất cả số thuốc mà bà nội tôi vẫn gọi là cái hạt xanh đỏ vào miệng chú. Ăn thuốc này đi, tốt đấy. Y tá ngoại xã cấp cho đấy, ăn hết đi. Chẳng biết vì ăn được thuốc tốt hay sợ ải tôi mà một lúc chú liêu xiêu đứng dậy, tự về nhà. Tôi sợ chú ngã nên chạy theo về. Nhà chú quanh năm không đóng cửa, mà làm gì có cửa mà đóng. Con gà mái quang quác bay từ trong nhà ra ngoài. Ải báo lính biên phòng báo công an đến bắt chú đi. Công an khám trong nhà, còn có thuốc chú cất trong túi áo xách, vắt trên thành giường bằng tre vẹo vọ. Chú vùng vằng. Tao không nghiện đâu lỗ, chúng mày bắt nhầm người rồi. Anh không những nghiện mà còn tàng trữ trái phép ma túy trong nhà. Bắt thì bắt, tao chả sợ. Tự nhiên có đứa nấu cơm cho ăn, xây nhà cho tao ở. Tao cứ ở trong đấy cả đời càng tốt. Mấy chú công an lắc đầu ngán ngẩm. Để tao viết thư cho vợ tao về trong nhà đã. Ông định giở trò hả? Công an không tin dân, không mở tay cho tao viết thư cho vợ tao thì tao cắn cái lưỡi tao về với trời. Công an mày cũng đi tù thôi mà. Tay chú được mở khóa, chú ngồi viết. Nhưng chú có được học đâu mà biết viết. Chú công an đưa giấy bút cho tôi. Chú Ninh đọc, tôi viết. Gửi cái đứa vợ hư, không có cái bụng thương chồng. Công an bắt tao đi cai nghiện thuốc phiện. Mày phải bế con về nhà. Lần này tao đi, khi nào cái bụng hết nhớ thuốc, tao mới về. Mày đợi tao nhé. Cái tai đừng nghe khèn lá của thằng trai lạ. Tao về sớm đây. Chú tôi không giúp việc gì cho thím. Bán hết dê, bán cả nương ngô non khi bắp còn chưa nên hạt. Mà chú còn bảo thím là con đàn bà hư. Chú lạ thế chứ. 3 năm trôi qua nhanh như con hoãng chạy trong rừng. Chú tôi về, khỏe mạnh, khác hẳn. Con bé đã 6 tuổi ngơ ngác nhìn ải. Dường như sợi dây máu mủ đã đẩy nó vào lòng ải nó. Mặt nó vẫn ngơ ngác, nhưng đầu nép sát vào vầng ngực của ải nó, như tìm kiếm một sự che chở vững chắc.
Ải con mì, nghỉ đi. Em đồ chó xôi mới. Tôi mời em sang. Em chắc vui cái bụng lắm. Thím nói những lời nghẹn nghẹn, mọng nước. Tôi không biết được bao nhiêu nước mắt của thím đã chảy đầm đìa trong đêm. Trong căn nhà bé như cái chuồng dê của chú, nắng chiều heo heo leo lên vách chậm chạp. Tôi ước ngày mai thím tôi sẽ được cười. Chiều em tôi mời chú, thím sang nhà tôi. Vì trời lạnh, em sợ bà nội sang nhà chú về trời lạnh. Ngủ bên ấy thì làm gì có chỗ nào ngủ đâu. Tôi thấy ánh mắt em tôi nhìn thím tới tận cùng cái thương. Chú nắm lấy tay bà nội, nhìn đăm đăm vào đôi tay gầy như rễ cây si mọc trên mỏm đá. Bên khóe mắt, giọt nước đùng đục, to tròn vỡ ra. Trời khô thì chỗ nào cũng như nhau. Trời mưa nước mới chảy từ trên cao xuống thấp. Bà nội ôm lấy lưng chú tôi mà vỗ nhẹ nhẹ. Mây chiều bồng bềnh vắt ngang những dãy núi tơ nõn như vòng tay trẻ thơ. Nhẹ tới mức nhìn những lọn mây ấy tôi phải nén lại. Chỉ sợ bất giác thở dài, những yêu thương ấy sẽ bay đi mất. Tôi nhìn bà tôi, em tôi, thím tôi, thấy long lanh những đôi mắt biết cười. Cái gió xe sắt không kịp làm ai hờn dỗi đã mang về ngập sắc xuân trong gian nhà nhỏ của tôi.